Nào, hôm nay thì chúng ta sẽ vào cái bài số 3 của cái chương trình Photoshop. Thì hôm nay chúng ta sẽ học về chính xác đó là vùng chọn trong Photoshop, và chúng ta sẽ đi được cái vùng chọn đầu tiên, đó là vùng chọn cơ bản. Các bạn ghi đi vùng chọn cơ bản trong Photoshop. Chúng ta sẽ có vùng chọn cơ bản trong Photoshop. Để muốn tạo được cái vùng chọn cơ bản trong Photoshop thì cái việc đầu tiên là các bạn sẽ tạo cho tôi một cái khổ giấy. Và chúng ta này sẽ được nhắc lại một lần nữa trong cái việc tạo khổ giấy đấy. Đó là chúng ta chọn một khổ giấy có độ ngang là 1200. Tiếp theo 1200 tính theo đơn vị là pixel, được chưa? Thứ ba, chúng ta sẽ chọn đâu đơn vị là 180. Kênh màu là RGB và chế độ 8 bit. Cái background của chúng ta chính là gì? Màu trắng. Em ơi, em ngồi góc đấy có nhìn được không? Em ngồi góc đấy có nhìn được không? Ôi, giỏi thế. Siêu ấy. Lần sau cứ ngồi đây mình ghi trước xong mình làm sau cũng được, không sao cả nhá. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ tạo ra một khổ giấy đơn giản như này thôi. Đấy thì các bạn sẽ được nhớ lại nào khổ giấy chúng ta tạo như nào, đúng không ạ? Không cần phải tận cuối nó chỉ là tạo ra khổ giấy này, kích thước, chiều dài, chiều rộng này, cái kênh màu là gì này, chế độ phân giải là gì này, thế chưa? Nó tạo ra khổ vuông chưa? Nào, hôm nay chúng ta sẽ chọn vào đó là vùng chọn cơ bản. Vậy thì vùng chọn cơ bản nó sẽ chính là công cụ như sau. Các bạn nhìn cái này chưa? Công cụ M. Các bạn nhìn thấy M chưa? Ấn vào công cụ M thì trong cái phần công cụ bên tay trái của các bạn thì cái công cụ M nó có mũi tên tam giác nhỏ ở góc. Các bạn có nhìn thấy cái mũi tên tam giác nhỏ ở góc không? Có nghĩa là nó báo hiệu cho các bạn biết là trong đây có rất nhiều công cụ. Có hiểu không ạ? Thì các bạn nhớ một điều rằng để muốn chọn được tất cả các công cụ khác thì bạn tích và giữ chuột cho tôi. Tích và giữ chuột, cũng là giữ chuột nguyên bản ấy, thì nó sẽ sổ ra cái bảng cho em chọn lựa. Thì lúc này nó sẽ có cái vùng chọn là hình vuông, vùng chọn thứ hai là hình tròn, vùng chọn thứ ba là một pixel theo chiều nằm ngang, và vùng chọn thứ tư là 1 pixel theo chiều dọc. Thì riêng hai cái cuối cùng người ta dùng cho việc thiết kế web cũng khá là nhiều nhé, tạo ra những cái đường line cho nó đẹp. Các bạn nhìn thấy ạ? Vậy thì đầu tiên chúng ta sẽ chọn vào công cụ đầu tiên, đó là công cụ vùng chọn hình vuông. Các bạn nhìn vùng chọn hình vuông. Xong chưa? Ghi kỹ nhá. Bạn ghi vào cái quyển màu vàng ấy thì cố gắng làm sao chúng ta về chúng lại ghi vào quyển to hơn, và màu vàng giữ nguyên để xé ra dán trên máy tính nhá em nhá. Nếu mà chúng ta lười ghi thì với điều kiện là chúng ta về nhà chúng ta chăm làm xong thuộc rồi thì cần gì phải ghi, đúng không ạ? Còn nếu mà không ghi thì các bạn sẽ không có bí kíp đâu ạ nha. Chúng ta sẽ chọn đây. Em có thể chọn lúc nào được, không nhất thiết phải là theo cách của mình. Em có thể chọn 1200, 600 được, đúng không? Bởi vì lúc đấy là khách hàng sẽ yêu cầu em chứ không phải là mình yêu cầu các bạn. Thì này, các bạn vẽ ra cái công cụ hình vuông rất là đơn giản như này thôi. Ví dụ nếu mà chúng ta vẽ tự do, các bạn nhìn vẽ tự do chưa? Thì nó trở thành hình chữ nhật theo chiều nằm ngang và chữ nhật theo chiều nằm dọc. Ok, được chưa? Hiểu cái này chưa đã? Và khi bạn buông tay ra thì nó sẽ xuất hiện cái biểu tượng đường lưới chấm xung quanh. Em nhìn thấy đường lưới chấm xung quanh chưa? Có nghĩa là nó báo hiệu cho các bạn biết đây chính là vùng chọn, và bạn làm bất cứ thao tác gì chỉ có ảnh hưởng trong vùng chọn thôi, còn ngoài vùng chọn là không tác động. Trong vùng chọn là cái gì? Là cái này. Nhìn trong vùng chọn chưa? Còn ngoài vùng chọn là cái này. Đơn giản như thế thôi. Ví dụ bạn muốn đổ màu, bạn muốn xóa màu, bạn tô màu thì người ta chỉ đổ màu trong vùng chọn thôi. Các bạn thấy không? Có nghĩa là cái vùng tôi được chọn. Vậy thì có nghĩa cái vùng tôi được chọn chính là vùng mà tôi tác động đến nó. Hiểu cái này chưa đã? Ok. Và tất nhiên tôi lại nhắc lại một lần nữa, đó là nhắc lại lần thứ khoảng 30 gì đấy. Đó là cứ có vùng chọn chúng ta sẽ có một layer mới, và có layer mới sẽ có một đối tượng mới nằm trên đó để chúng ta quản lý. Bởi vì sau này chúng ta còn cầm nó vất đi hay cầm nó có thể lên trên xuống dưới, thì đấy là việc rất quan trọng trong việc thiết kế Photoshop. Hôm nay chúng ta mới đi sơ khai thôi, nhưng nếu mà chúng ta nắm chắc được từ đầu đến cuối thì sau này Photoshop nó sẽ thuộc về em, và em trở thành người làm rất là kinh khủng. Nếu sau này trong chúng ta mà có những người có năng khiếu về chụp ảnh, tôi đảm bảo cho bạn sau khóa học của tôi chắc chắn là bạn sẽ đi làm chụp ảnh cũng không kém bất cứ ai đâu.
Yeah. Bởi vì sao? Nếu chúng ta làm bức ảnh chụp đẹp tốt rồi nhưng mà chúng ta chỉnh được Photoshop tốt hơn nữa thì nó sẽ rất là kinh khủng. Nó tốt hơn cả Lightroom đấy nha các bạn nhé. Bởi vì Lightroom là nó là một hệ thống là có sẵn, chúng ta chỉ màu gì nó ra cái màu đó. Nhưng cái thằng Photoshop là chỉnh từng tí một. Có thể cái chỗ này hơi ánh xanh một tẹo, cái này chỗ hơi ánh vàng một tí, chỗ này ám màu này ám màu kia một tí, thì Photoshop nó chỉnh theo từng tí một. Nên vốn dĩ bản thân của nó chính là thằng vô địch về mặt chỉnh sửa ảnh. Nó đứng đầu top 1, hiểu chưa? Còn tất nhiên top 2, top 3, top 4 tôi không nói. Được chưa? Nào các bạn nhìn này. Vậy thì sau khi mà làm xong này thì tôi lập ra một layer mới bằng Ctrl Shift N, hay tương ứng với lệnh là Ctrl Shift An, hay tương ứng với giá trị là chúng ta ấn vào đây ạ. Các bạn nhìn thấy chưa? Trên công cụ của chúng ta sẽ có này. Ok, nhìn thấy cái biểu tượng của cái hộp giấy được gập một góc chưa? Rồi ok, ấn vào đấy thì các bạn nhìn này, tôi đã có một layer và tất nhiên tôi sẽ đổi một cái màu. Ví dụ trong đây tôi có hai màu. Màu thứ nhất là màu đen, màu thứ hai là màu trắng. Vậy thì tôi muốn đổi màu đen thì tôi dùng lệnh là Alt Backspace là đổi màu phía trên và Ctrl Backspace là đổi màu phía dưới. Ok, xong. Hiểu cái này chưa? Và sau khi làm xong với vùng chọn đó, tôi đã đổi được cái màu bởi vì mục đích của tôi là tạo ra một hình. Thì tôi dùng lệnh là Ctrl D. Ctrl D chính là dứt cái lệnh vùng chọn mà mình đang làm để làm cái vùng chọn khác. Hiểu cái này chưa ạ? Nào Ctrl D. Xong phần Ctrl D chưa? Ctrl D. Xong chưa? Ctrl D chính là dứt lệnh vùng chọn. Xong chưa? Rồi ok. Bây giờ sau khi tôi tạo ra hình xong, tôi không làm gì hết, tôi lại xóa đi bằng nút Delete trên bàn phím của các bạn. Thế là hiểu vùng chọn về hình vuông chưa? Nhưng hình chọn hình vuông này, nếu chúng ta muốn vẽ ra hình vuông thì chúng ta giữ phím Shift. Đấy, tôi sẽ đi từng tí một lý thuyết đúng nghĩa của nó này. Hình vuông. Nhìn này chưa? Và sau khi hình vuông này tôi muốn dịch chuyển hình vuông sang trái, hình vuông sang phải, hình vuông lên trên và hình vuông xuống dưới thì sao? Thì chúng ta sẽ chọn về công cụ hình vuông. Nhớ một điều rằng nhá, chúng ta muốn tác động vào công cụ vùng chọn hình vuông thì chúng ta phải chọn vào vùng chọn, chọn công cụ vùng chọn, chứ đừng bao giờ chọn công cụ V nhá. Bởi vì công cụ V nó có tính năng là dịch chuyển đối tượng. Vậy thì lúc này nếu chúng ta dùng V, chúng ta cầm vào nó, chúng ta dịch chuyển thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ bị làm sao ạ? Nó đây tôi để màu đen cho nó dễ nhá. Để màu đen cho nó dễ. Đây tôi đổ màu đen được chưa? Nào dùng công cụ vùng chọn V. Đây tôi quét vào đây. Dùng V, nếu mà em dùng V, em dịch chuyển ở vùng chọn nhưng nó bị thủng. Em thấy nó bị thủng chưa? Mà cái mục tiêu của tôi là tôi muốn dịch chuyển vùng chọn chứ không phải dịch chuyển cả cái hình bên trong của cái vùng chọn đấy. Các bạn hiểu cái này chưa ạ? Vậy thì để muốn dịch chuyển hay là di chuyển được vùng chọn thì chúng ta phải trở về công cụ, đó là công cụ gì? M. Nhớ chưa? Và lúc này chúng ta dịch chuyển vùng chọn sang trái, sang phải, lên trên và xuống dưới, thoải mái sang trái sang phải, được chưa? Hiểu cái này chưa ạ? Rồi. Và thứ hai, các bạn có thắc mắc gì chuyện là vùng chọn chúng ta là thầy ơi, em thấy rằng là cái vùng chọn em muốn rằng là nó phải trở thành hình chữ nhật. Em thấy vùng chọn hơi to quá. Đúng không ạ? Chúng ta vẽ xong vùng chọn nhưng mà chắc gì chúng ta đã dùng vùng chọn này đâu. Thấy nó bé quá, thấy nó to quá, vậy chỉnh nhỏ được không ạ? Ok, vậy thì chúng ta sẽ ghi đó là cách chỉnh vùng chọn to nhỏ. Nhớ ghi cái đoạn mà muốn chỉnh được vùng chọn là phải dùng M dịch chuyển chưa? Rồi, cảm ơn em. Các bạn lưu ý như này nhá. Tại vì cái số lượng và thời gian của Photoshop nó không cho phép, nên sẽ có những bài tôi sẽ phải dạy full. Tôi dạy full hàng lịch luôn, là có nghĩa là một phát là gần đến lúc mà hết giờ luôn. Thì các bạn sẽ lĩnh hội được nhiều kiến thức hơn. Còn nếu mà chúng ta muốn đi chậm cũng được, tôi sẵn sàng đi chậm, nhưng tôi sẽ phải cắt một số cái chương trình của tôi đi. Các bạn hiểu ý tôi chưa? Có nghĩa là cái độ dài của Photoshop này tôi sẽ cắt một đoạn, một số vài đoạn tôi vứt bỏ đi ạ. Thì như thế thì tôi sẽ giảm chậm cho các bạn được. Vậy thì nhưng mà chúng ta có video, chúng ta chăm chỉ một tí. Chúng ta hãy chăm chỉ được 6-7 bài đầu cho tôi. Sau đó bạn có một cái ngưỡng tốt rồi thì bạn sẽ đi tư duy nhanh, sẽ không sao cả. Các bạn hiểu cái này chưa đó? Rồi nhìn nhá. Vậy dịch chuyển sang trái sang phải xong rồi đúng không? Bây giờ các bạn nhìn này, để muốn thay đổi kích thước của vùng chọn, chúng ta sẽ làm một thao tác như sau. Thứ nhất, chúng ta đang ở vùng chọn thì chúng ta phải chọn về vùng chọn đã. Hiểu chưa? Và phần thứ hai, chúng ta chuột phải vào nó. Chuột phải vào nó thì ở đây nó sẽ có một lệnh đó là Transform Selection. Transform Selection chính là cách điều chỉnh vùng chọn to nhỏ cho các bạn. Okay. Nào, cách điều chỉnh vùng chọn. Transform Selection. Nhớ là chúng ta vẫn phải ở vùng chọn nhá.
hiểu không ạ? Rồi ok, xong chưa? Ấn vào transform selection. Cái này nó khác với lệnh là Ctrl T nhá. Ctrl T là điều chỉnh kích thước của đối tượng, còn cái này là điều chỉnh kích thước của vùng chọn nhá. Hai cái khác nhau. Các bạn để ý chưa? Cái Ctrl T nó chính là cái ở phía trên. Nhìn cái phần chưa? Rồi ok, còn cái transform selection là chính là điều chỉnh vùng chọn thôi. Nào, sau khi mà chúng ta ấn vào đây thì chúng ta cũng tương tự như vậy, nó sẽ có những cái đầu điểm chốt cho các bạn, có 1 2 3 4 5 6 7 8, có 8 đầu điểm chốt để cho các bạn thay thế kích thước của nó bằng cách là đẩy lên trên. Sau đó chúng ta sẽ đẩy xuống dưới, đẩy từ dưới, xong rồi chúng ta lại đẩy lên trên, đẩy sang phải, chúng ta lại đẩy sang trái, và đẩy sang trái, chúng ta lại đẩy sang phải. Hiểu cái này chưa đã? Và sau khi mà đẩy xong với ưng ý với cái giá trị của bạn thì bạn ra góc, chúng ta thay đổi hai chiều. Và tất nhiên cái này nó cũng giống như là đối tượng, chúng ta nên giữ phím Shift là đồng dạng và phím Alt là đồng tâm, để Shift Alt là đồng dạng và đồng tâm, để cái vùng chọn chúng ta không bị méo mó. Đồng ý chưa? Ok, xong này rồi đúng không? Thì lúc này cũng tương tự như vậy, bạn làm xong được cái lệnh là điều chỉnh vùng chọn thì bạn ấn vào Enter cho tôi để dứt lệnh. Ấn Enter để dứt cái lệnh thay đổi kích thước của nó, và chúng ta trở về vùng chọn đầu tiên như chúng ta vẽ, thì lại lập ra một layer mới. Nhìn chưa? Và chúng ta lại đổ một cái màu được không ạ? Ok, xong chưa? Chuẩn cái này chưa? Rồi, Ctrl V. Thế là chúng ta lại dứt lệnh vùng chọn giống như đầu tiên chúng ta làm thôi. Đấy, thế thôi. Xong chưa? Nào, vậy thì cái công cụ vùng chọn của chúng ta nó đã trải qua cái giá trị đó là gì? Chúng ta hiểu về bản chất của nó, phóng to thu nhỏ của nó rồi đúng không? Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào thuộc tính của vùng chọn hình vuông ra sao. Là các bạn ghi đi thuộc tính vùng chọn hình vuông. Thầy lại xóa cái layer đi, lại làm lại được. Đồng ý không ạ? Hiểu đoạn đấy đã, sau đó thì chúng ta sẽ đi vào ứng dụng. Xong chưa? Đến đoạn này không ai được quyền hỏi em ơi em đập em lên mới kiểu gì, em ơi em vẽ vùng chọn em có lập lên mới không, em ơi em có biết đổ màu không, em ơi em có phóng to thu nhỏ được hình không. Thì câu chuyện đấy chúng ta phải trả lời một câu, đó là có, chứ không phải là em không biết. Đấy, câu chuyện nó khác nhau nhá. Mà tôi làm rất là từ tốn cho các bạn, đó là đi vào vùng chọn rồi đấy ạ. Xong chưa? Tôi đảm bảo cho bạn biết là vùng chọn hình vuông này của tôi không người nào dạy nâu bằng tôi ở trên mạng. Không người nào dạy nâu bằng tôi ở trên mạng đâu. Có những người nói hai ba câu xảo. Không, điều đấy không phải nằm ở trong giá trị của tôi. Tại vì tôi sẽ rất là mong muốn là cả nước mình sẽ đi làm từ năm thứ 2, nên tôi sẽ phải chăm sóc các bạn. Ok. Nào các bạn nhìn này. Lúc này trên thuộc tính của hình vuông nó có 3 những cái phần như sau. Thứ nhất là giá trị đầu tiên, giá trị số 2, giá trị số 3 và giá trị số 4. 4 cái giá trị này có tác dụng gì? Thì bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một tí như sau, là tôi vẽ một hình, được không ạ? Nhìn vẽ một hình chưa? Thì tôi chọn vào cái giá trị số 2. Nhìn số 2 chưa? Giá trị số 2 được gọi là cộng thêm cái vùng chọn, có nghĩa là thêm một cái vùng chọn mới. Thì tôi vẽ thêm cái vùng chọn mới nha, các bạn nhìn thấy chưa? Nó thêm cái vùng chọn này các bạn ạ. Nhìn cái cộng thêm vùng chọn. Và cộng thêm vùng người ta giữ với phím Shift là cộng thêm. Các bạn có thể chọn về đầu tiên nhá, nhìn nhá. Tôi ấn vào phím Shift này các bạn nhìn thấy chưa? Thì có dấu cộng không ạ? Buông Shift ra thì lại không có dấu cộng nữa. Nhưng ấn vào Shift thì lại có dấu cộng. Phím Shift trên bàn phím. Nhìn thấy chưa? Và lúc này tôi vẽ ra như này, có phải là nó sẽ tương ứng này không ạ? Bạn buông nhá, ví dụ bạn dùng cái công cụ đầu tiên, bạn ấn vào Shift đây thì tự khắc nó nhảy sang cái thứ hai này. Nhìn nhảy ra sang cái thứ hai chưa? Rồi, hiểu cái phần này chưa? Người ta gọi là cộng vùng. Vậy thì cộng vùng nó có tác dụng gì trong phần thiết kế của chúng ta? Ví dụ chúng ta thiết kế về máy tính được không ạ? Chúng ta thiết kế về ban nhạc bức tường được không ạ? Ok, thử nhá, Ctrl D. Tôi làm đoạn này rất nhanh, tạo ra một cuộn giấy mới. Nhìn cái cuộn giấy mới chưa? Tôi sẽ chọn theo hình chữ nhật nằm ngang, bởi vì có thể thiết kế cho banner cho web và banner cho Facebook. Lúc này tôi sẽ chọn một cái giá trị là 628. Ok. Độ phân giải tôi để là 180. Chế độ chúng ta là để chế độ pixel, và kênh màu là RGB, và chế độ 8 bit, và background là màu trắng. Xong chưa? Đoạn này nói đi nói lại nhiều lắm rồi. Bảo thấy em không thích làm theo kiểu này được không ạ? Chúc mừng em. Được, quá được luôn. Tôi không muốn các bạn giống tôi, được chưa? Nhưng ít nhất nếu mà muốn có được cái giá trị đấy thì chúng ta phải đạt ngưỡng là chúng ta phải làm được cái đoạn mà tôi làm đã. Bởi vì những cái mà tôi đang làm đưa cho bạn đó là viên gạch đầu tiên trong thiết kế. Ok. Nào, lúc này sau đó thì tôi ấn vào đây thì tôi đã có một khổ giấy nằm ngang. Các bạn đồng ý không ạ? Thay cho việc tôi đổi màu, tôi sẽ chọn cái phương thức là tôi chọn một cái background có sẵn.
có nhanh hơn không ạ, và nó sẽ đạt đến mức độ đó là đẹp hơn. Nên thường tôi hãy sưu tầm một cái bộ background. Các bạn đã lấy được ảnh của tôi về chưa? Lý do up lên mạng chưa? Chưa up á? Ôi tôi chết. Hôm đấy thầy up lên rồi nhưng mà bây giờ tìm không thấy nữa. Ôi thế sao buồn cười nhỉ? Hay là mình spam, nó ghi là có khi là spam xong nó xóa đấy. Tại vì cái chế độ Facebook nó có một chế độ là mình up hai ba cái hay là như nào đó thì nó hay bị xóa. Chưa kịp tải nó đã mất rồi. Ok, vậy thì tí nữa lấy USB nhá, chuẩn bị USB copy luôn. Sau đó một bạn nén lại cho tôi xong rồi vất lên trên driver xong rồi gửi lại cho cả lớp. Để cũng có thể nick tôi nó không được uy tín lắm. Sợ virus này. Okay. Sợ virus gì sớm chung với lũ quen rồi em sao phải suy nghĩ đằng nào phải thế. Em có xác định là em có cắm cái USB vào máy của bạn khác không? Có đúng không? Tôi chịu đi nha. Nào Cantuner, tại vì sao khi thiết kế tôi phải tư duy rất đơn giản như này. Nếu tôi nhập được khổ giấy xong tôi sẽ chọn một cái background có thể là màu bệt là tôi đổi màu luôn. Phần thứ hai tôi sẽ lấy một cái ảnh có background sẵn rồi. Vậy cái background sẵn là nằm ở đâu? File computer. Phần đâu nằm ở E. Chúng ta chọn vào thư viên ảnh. Nào chúng ta sẽ kéo xuống thư viên ảnh nhá. Đấy, mọi người cứ làm theo cái phương thức thôi. Chúng ta chọn vào thư viên ảnh và chúng ta chọn vào background. Thì trong phần background của tôi đã có phần là pattern, texture, rồi texture color thì các bạn có thể chọn nữa. Thì trong phần này thì tôi sẽ chọn một cái màu sắc. Em có thể chọn một cái này không hợp lý lắm, tôi sẽ chọn vào color, tôi sẽ kéo xuống đây. Tôi chọn một cái tông màu tím. Được chưa? Yêu màu tím ghét sự thủy chung. Đấy, xong chưa? Thì cái công việc đầu tiên là để muốn lấy được cái ảnh này sang bản thiết kế của các bạn thì rất đơn giản, chúng ta làm thao tác đó là Ctrl A. Được chưa? Ctrl A là chọn hết. Đúng không? Ctrl A là chọn hết rồi. Thì bây giờ chúng ta phải copy nó thì bằng lệnh là Ctrl C. Và sau đó thì chúng ta sẽ làm một thao tác nữa là Ctrl V kép trước. Tại sao chúng ta dùng lệnh Ctrl V kép? Bởi vì là khi chúng ta làm Ctrl V kép thì cái file này sẽ được tắt đi. Bởi vì Photoshop mà em mở nhiều file nó sẽ bị treo máy. Nên máy tôi yếu, tôi xác định là máy tôi yếu, tôi tắt đi để cho nó là mở một vài file thôi là được rồi. Thì Ctrl V kép là tắt đi, nhìn rất là gì ạ. Thì sang bên cái background này thì các bạn ấn vào Ctrl V cho tôi chính là paste cái file thiết kế đó vào. Thế nên là có background rồi, rất đơn giản không ạ? Vậy thì khi background đưa vào nó bị to hoặc nó bị sao nhỏ thì chúng ta phải ấn phím gì? Rồi, cảm ơn em, Ctrl T và tất nhiên chúng ta dùng Alt Shift. Đấy, cái background tôi còn không bao giờ kéo tự do, tôi giữ phím Alt là đồng tâm, còn Shift là đồng dạng, Alt Shift là đồng tâm đồng dạng, chúng ta kéo vào đây và chúng ta dịch chuyển lên đây. Chúng ta phóng to lên tí, chúng ta lúc này chúng ta sẽ phóng to tổng này. Thôi em nào. Xong chưa? Thế là có background rồi đúng không ạ? Rồi, đẩy lên trên. Thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi lập ra một layer mới. Đây, vùng chọn nhá. Như này, vẽ cái vùng chọn như này. Được chưa? Các bạn có đồng ý với tôi là giữ phím shift thì chúng ta sẽ là cộng vùng không ạ? Ok, giữ phím shift. Nhìn thấy phím shift chưa? Cộng vùng thêm vào đây chỗ này một tí, thêm chỗ này một tí. Chỗ này thêm một tí. Các bạn có nhìn thấy cái zigzag của tôi làm không ạ? Cái này có thể là dài ra một tí, cái này có thể ngắn ra một tí. Ok. Các bạn có nhìn thấy tôi đang làm cái này không ạ? Có thể là dài như này được không ạ? Ok, lại còn chọn vào đây được không ạ? Rồi chọn vào đây được không ạ? Rồi tất cả còn lại tôi sẽ vẽ một cái to đùng như này. Ok, cái đoạn này còn thừa tôi sẽ thiếu ở đây. Ok. Xong rồi. Các bạn nhìn thấy tôi có một cái vùng chọn nó hơi khủng khoằm thế này không ạ? Nhưng nó được xếp bởi rất nhiều công cụ shift cộng thêm vùng và vẽ nhiều hình vuông dài và chữ nhật thì nó sẽ tạo ra một cái vùng chọn như này. Các bạn nhìn thấy giống như bức tường mà chúng ta đập ra xong rồi có những viên gạch nó vỡ ra cho nó nhòi đúng không ạ? Tại sao tôi phải làm ra những cái hình vuông này nó có dài ngắn khác nhau? Bởi vì cái tính năng dài ngắn này tạo ra một sự tương phản cho các bạn, đó là nhịp điệu có thể là đi thò ra thụt vào, em hiểu ấy. Chứ còn nếu chúng ta vẽ thẳng tưng này thì nó sẽ rất xấu. Em hiểu cách tôi làm chưa? Vậy thì vùng chọn chúng ta có thể vẽ được một hình nhưng chúng ta có thể vẽ được nhiều hình cộng lại với nhau đúng không em? Em hiểu cái này chưa? Rồi, vậy thì sau khi đã có vùng chọn này chúng ta phải làm thao tác gì ạ? Nào, không cần Ctrl gì mà chúng ta phải lập ra một layer mới đã và chúng ta đổi một cái màu được không ạ? Nguyên tắc là có vùng chọn sẽ có layer mới và có layer mới thì phải có gì? Đối tượng mới. Vậy trong trường hợp này tôi chỉ cần đổi màu đó là màu trắng thôi, được không ạ? Ctrl D. Các bạn có nhìn thấy hình của tôi không ạ? Nhìn như vậy thì trong trường hợp là lần trước tôi đã chia sẻ cho bạn là gì? Để muốn tạo ra bản thiết kế thì cần phải sắc độ và tỷ lệ là hai thứ rất quan trọng đối với một bản thiết kế của các bạn. Vậy sắc độ người ta làm bằng opacity sẽ làm bằng gì? Làm bằng số trên bàn phím của các em. Bằng số trên bàn phím của các em. Có nghĩa là gì? Có nhiều người thích vào đây và tự điều chỉnh opacity. Đồng ý chưa? Nhưng có những người không cần phải thích vào đây bởi vì mất thời gian lắm. Ấn vào thẳng vào giá trị đó là ấn số 5. Opacity bằng 50%. Nhìn chưa?
Ấn số 3 sẽ là 30%, ấn số 7 sẽ là 7%, ấn số 8 sẽ là 80%. Các bạn hiểu cái điều này chưa? Ok, hiểu cái này chưa đã? Nào, xong chưa? Vậy thì sau khi tôi ấn vào Ctrl G xong, ấn vào opacity bằng 5% thì tôi được quyền Ctrl G. Ctrl G lúc này là gì ạ? Rồi, nhưng chúng ta phải hiểu rằng là nếu Ctrl G chúng ta không có vùng chọn thì nó sẽ nhân toàn bộ cái bản layer đó lên làm layer thứ hai. Còn nếu mà tôi có vùng chọn thì nó chỉ nhân bản trong vùng chọn thôi. Tôi sẽ làm cho bạn hai cách. Cách thứ nhất là tôi ấn Ctrl G này, nhìn thấy không? Nhìn thấy Ctrl G chưa? Thế nó sáng lên bộ chưa? Dịch chuyển sang trái thì các bạn có thấy rằng nó sẽ tạo ra những độ alpha khác nhau mà. Dịch chuyển sang trái thì bên tay phải sẽ làm sao? Mờ hơn, bên này sẽ sáng hơn, bởi vì hai cái đồng đè nhau là 50-50 mà. Nó sẽ phải sáng hơn chứ ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi ok, lại xóa đi. Đây là phiên bản Ctrl G không có vùng chọn. Bây giờ tôi lại tác động vào tôi vẽ một cái vùng chọn chỗ này. Nhìn thấy chỗ này chưa? Tôi dùng Ctrl G thì nó chỉ nhân bản trong vùng chọn thôi. Và nhân bản trong vùng chọn thì nó giao nhau với cái đối tượng màu trắng ở dưới, chính là đoạn này đấy ạ. Đây đúng nghĩa là của Ctrl G đấy ạ. Thì sau này chúng ta mới sâu sắc, chúng ta làm được nhiều thứ được. Ctrl G như này. Em có nhìn thấy chỗ này riêng, chỗ này sáng ạ? Tôi kéo này ra cho bạn xem nhé, nhìn này. Có phải tôi nhân là đúng cái chỗ vùng chọn rồi đấy không ạ? Hiểu cái này chưa? Ok, bây giờ quay trở lại nhá. Nào, Ctrl G, sau đó đẩy sang trái bằng phím Shift thì nó sẽ như này đúng không ạ? Nào, tiếp theo chúng ta lại ấn vào Ctrl G tiếp là thứ ba. Này đẩy sang đây đúng không? Thì các bạn có thấy là tôi đã có sắc độ chưa? Nhìn thấy có sắc độ chưa? Và sau khi đã có sắc độ xong như này thì tôi chuột phải vào cái đầu tiên. Cái đầu tiên là chính là cái hình của tôi, chính là ở trên cùng đấy ạ. Tại sao nó lại ở trên cùng mà không phải là dưới cùng? Bởi vì cứ Ctrl G thì cái đối tượng Ctrl G nó sẽ lên ở trên. Em hiểu cái này không hả? Ok, lần trước có nói cái này rồi đúng không? Hôm nay lại nói lại tiếp một lần nữa. Được chưa? Và tôi lúc này tôi sẽ đẩy cái này lên 100%. Được chưa? Sau đó tôi lại Ctrl G thêm một lần nữa. Ctrl G thêm một lần nữa thì các bạn sẽ không nhìn được, bởi vì hai cái này đều là màu trắng tinh. Nhưng tôi kéo ra cho bạn xem. Và với thao tác như tôi đã nói cho bạn rồi. Đợi, tôi giật 100, quên mất. Như là Ctrl G này. Đây các bạn nhìn thấy cái này chưa? Hai cái này đều là màu trắng nên chúng ta rất là khó phát hiện về màu. Nên chính vậy tôi lại kéo ra ngoài cho bạn một lần. Và tôi lại dùng cái lệnh đó là Ctrl Y ngắn. Ctrl Y ngắn để làm gì ạ? Đảo màu rồi, ok. Được chưa? Thế hiểu cái này chưa đã? Và sau khi đảo màu xong thì bạn lại quay trở về với giá trị của chúng ta thôi. Đây ạ. Đó, tôi sẽ có những cái khe màu trắng như này đúng không ạ? Không chưa? Và tất nhiên ảnh sẽ được cho vào đây. Hiểu cái này không ạ? Tôi ấn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn vào thư viện này. Chúng ta chọn vào thời trang. Trong phần thời trang thì tôi sẽ chọn một cái ảnh của cô gái. Tôi sẽ chọn một cô gái nhảy. Thì cô gái nó có giống như cái background nền như vừa rồi đúng không ạ? Lại Ctrl này, lại Ctrl C và Ctrl V kép là tắt đi. Và sau đó thì chuột phải. Nhớ nhá, vì nguyên tắc muốn đưa cái tấm ảnh đó sang đâu thì cái thao tác đầu tiên của em là phải chuột phải chọn vào cái layer đầu tiên của nó. Layer đầu tiên chính là cái layer mà mình muốn cho chui vào đây. Ok, và chưa tin lắm thì hãy kéo dịch như này. Em nhìn thấy kéo dịch như này chưa? Chưa tin mà. Có nghĩa là mình đã chọn đúng layer chưa? Ok, chọn đúng rồi thì ấn vào Ctrl Z lại thì nó sẽ undo lại một lần. Thì mình chọn cho chính xác rồi thì chúng ta ấn vào Ctrl V. Nhìn Ctrl V chưa? Lúc này muốn hình ảnh chui vào cái tấm đó thì chúng ta dùng lệnh như sau. Đó là lệnh Ctrl and G. Ctrl and G là cho tấm ảnh chui vào. Hay tương ứng với lệnh này em phải chuột phải vào layer đó và chọn vào Clipping Mask. Đúng rồi. Hiểu cái này chưa? Ok, thì người nào mà làm rồi thì tôi lại nhắc lại một lần nữa. Nếu chỉ cần làm đến một lần thôi thì chắc bạn hôm nay chắc chắn sẽ nhớ rất là kỹ. Nào, bởi vì hôm nay chính là khẩu phần của công cụ hình vuông. Ok, kéo sang đây một tí các bạn sẽ thấy tôi đã tắt nhai được không? Các bạn hiểu cái vấn đề tôi đang nói như này chưa? Xong chưa? Vậy thì bỏ cái này đi được chưa? Vậy thì hình vuông, các bạn biết cái tính năng đầu tiên là chúng ta sẽ làm cái này chưa đã? Cộng vùng đúng không? Rồi bỏ qua. Bây giờ thì chúng ta chơi trò xóa hết, không giữ lại cái gì cả. Chúng ta quay trở lại ban đầu. Nào, vậy thì hiểu về cái vùng chọn là hình vuông rồi đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ chọn giá trị số 2 của nó, đó là gì? Số 3, 1, 2, 3. Cái này là gì ạ? Trừ vùng. Ví dụ tôi vẽ một hình vuông nhảy. Đồng ý chưa? Tôi muốn trừ một cái góc nó ở chỗ này chẳng hạn thì các bạn sẽ ấn vào biểu tượng đánh dấu, giữ phím An, giữ phím An, nhìn thấy chưa? Buông ra này. Đang ở đây nhá, giữ phím An. Thì có phải trở vào cái này không ạ? Nó có dấu trừ chưa? Buông An ra lại thôi, không có gì lại trở về bình thường. Nhưng giữ phím An thì nó có dấu trừ.
có nghĩa là báo hiệu cho bạn biết là bạn sẽ trừ vùng, đi qua đâu thì vùng chọn sẽ mất ở đoạn đó. Ok, tôi kéo vào đây, bạn thấy nó mất một góc này chưa? Ok, tôi giữ này mất cái này không ạ? Tôi giữ này tôi mất cái này không ạ? Tôi giữ cái này mất cái này được không ạ? Cái này giữ mất cái này được không ạ? Ok, cái này có giống vừa rồi cộng vùng không em? Giống nhau đấy ạ. Thực chất là em xóa em thêm đều giống nhau hết, nhưng cuối cùng mục đích cũng chỉ phải vậy thôi. Nhưng cái mà sử dụng linh hoạt của công cụ em mới là quan trọng. Em hiểu chưa? Tại vì bất cứ một sản phẩm nào khi người ta làm ra được in ấn thì đấy là giá trị em sử dụng toàn bộ linh hoạt của công cụ. Có những công cụ em chỉ dùng một lần thôi và dùng rất đơn giản cũng ra hiệu quả, nhưng có những công cụ em phải dùng rất nhiều thứ lại trộn lại với nhau thì mới được. Chứ làm gì có chuyện là bảo là em làm cái này phải dùng công cụ này, không có đâu em thích làm cái nào cũng được. Về sau này em còn dùng pen nữa cơ mà. Thì pen có làm được cái này không? Pen là công cụ mà tích nó giống như cái bút ấy, em vẽ đến đâu được đến đấy, được chưa? Và cái này gọi là trừ vùng, nhớ chưa? Ok, muốn trừ theo kiểu tạm thời thì chúng ta sẽ làm thao tác làm sao? Vẽ ra một hình, giữ phím An là gọi là trừ vùng. Còn nếu mà không muốn tạm thời thì tích thẳng vào đây rồi. Đồng ý không ạ? Lúc nào cũng là trừ, không cần phải giữ cái gì hết. Đồng ý chưa? Hiểu phần này chưa đã? Rồi, Ctrl D. Tiếp theo cái cuối cùng chính là cái gì ạ? Là giao nhau giữa hai vùng chọn. Tôi vẽ một cái hình, sau đó tôi vẽ vùng giao nhau nhé. Các bạn nhìn này, tích vào đây. Thế vùng giao nhau là phần nào? Có phải là cái ô vuông con ở giữa không ạ? Và buông ra thì em sẽ thấy đây là phần giao nhau. Và nó tương tự với phím là Shift và phím An, chính là vùng giao nhau. Đây tôi cho bạn xem nhìn nha. Ấn Shift An. Nhìn Shift An chưa? Buông Shift An ra. Shift là cộng vùng, An là trừ vùng, còn ấn Shift An thì là giao vùng chọn. Hiểu cái này không ạ? Xong chưa? Thế xong rồi đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ có một cái giá trị nữa là vùng chọn cứng và vùng chọn mềm. Được chưa? Nào các bạn ghi vùng chọn cứng và vùng chọn mềm. Vùng chọn cứng và vùng chọn mềm. Thế nào gọi là cứng và thế nào là mềm? Nào các bạn nhìn này, chúng ta vẽ ra một hình. Cái độ phasor này chính là độ bằng 0. Thì khi mà bạn lập ra một layer mới bất kỳ, bạn đổ một cái màu cho tôi, thì các bạn sẽ thấy là ở đây nó sẽ làm sao? Cái viền đường biên của nó rất là sắc nét nha. Có nghĩa là cái đường biên của vùng chọn đấy khi đổ màu vào nó sắc nét như vậy thì nó được gọi là vùng chọn cứng. Các bạn đổ màu sẽ là sắc nét như vậy. Các bạn cắt hình cũng như vậy. Các bạn hiểu cái này chưa? Nhưng đối với vùng chọn mềm thì sao? Thì chúng ta cũng vẽ tương tự như vậy. Tôi lập ra một giá trị đó là độ phasor tôi lập là 40. Quên mất 10 thôi. Nhìn 10 chưa? Vậy thì khi tôi vẽ ra, các bạn nhìn này, giữ shift tôi vẽ ra một cái này. Thì khi tôi buông shift ra thì các bạn sẽ thấy rằng cái đối tượng của chúng ta, cái vùng chọn chúng ta, cái độ góc của nó không còn được là hình vuông nữa, mà ở chỗ góc nó hơi vo vo một tí. Các bạn nhìn thấy vo chọn chưa? Nào, và vo chọn như thế thì tôi lại lập ra một layer mới và tôi lại đổ một cái màu đen. Bây giờ đổ màu đen bằng cách nào em? Màu phía trên ấy. Rồi, cảm ơn em. Đổ màu phía trên và Ctrl D, các bạn sẽ thấy rằng hai cái này có sự khác nhau đúng không? Các bạn có thấy sự khác nhau không ạ? Một cái bên này là cứng và một bên này cái này mềm. Vậy thì có nhiều người bảo thế em muốn là nó làm cực kỳ mềm thì sao? Rồi ok, vậy thì xóa tạm hai cái này trước đã nhá. Vậy thì bạn hiểu cái cứng và mềm đã trước chưa? Rồi nhá. Tí nữa chúng ta sẽ ứng dụng cái cứng mềm lên luôn, lập tức luôn. Nó có tác dụng gì? Nào, bây giờ tôi sẽ tăng cái giá trị này lên 100 được không em? Thôi 40 trước đi, 50 trước đi, được chưa? 50 là độ làm mềm, độ phasor này chính là mềm này. Tôi vẽ ra một cái hình, được chưa? Em thấy là vo tròn kinh chưa? Tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu đen. Thì các bạn thấy nó làm mềm nhiều hơn chưa? Nó nhòe ra ngoài nhiều hơn nữa chưa? Rồi lại xóa đi. Thích chưa? Xóa. Học xong lại xóa. Nào chúng ta vẽ tiếp theo, chúng ta sẽ chọn là 100. Nhìn 100 chưa? Nào bây giờ tôi sẽ vẽ một cái vùng chọn nhỏ hơn, nhỏ xíu thôi, nhỏ nhảy được chưa? Tôi thích một cái nhỏ nhảy, buông tay ra thì các bạn sẽ nó bị báo hiệu một cái thứ trên bảng cho các bạn. Nhìn thấy báo hiệu chưa? Có nghĩa là cái vùng chọn làm mềm ấy nó không tương thích với cái tỷ lệ của cái hình mà bạn vẽ ra, bởi vì cái tỷ lệ hình bạn vẽ ra nó bị bé quá, hiểu không ạ? Mà vùng chọn làm mềm thì lại lớn quá, nên là nó xảy ra cái trường hợp là không chấp nhận. Nhìn thấy chưa? Nhưng cái này chỉ vẽ to tầm này thì có khi nó chấp nhận. Nhìn chưa? Hiểu cái này chưa đã? Nên đôi lúc các bạn bị
bị vẽ bạn chọn vùng chọn là 100, nhưng cái vùng chọn của bạn bé quá mà bạn mất thì bạn phải nhớ một điều rằng bạn phải điều tiết cái vùng chọn lại một tí, là cái độ làm mềm của nó nhẹ hơn, không phải 100 nữa là 60 50 thì nó sẽ tốt hơn. Hiểu cái này chưa đã? Rồi bắt đầu sau đây lập lên một layer mới, chúng ta sẽ đổ một cái màu, được chưa? Ctrl gì? Ctrl D. Bây giờ chúng ta sẽ ghi cách ứng dụng để làm cho background cho nịch. Các bạn ghi đi. Cách ứng dụng của vùng chọn mềm và vùng chọn cứng như sau. Lúc này chúng ta ấn vào Ctrl O. Lúc này chúng ta chọn đều thư viện ảnh. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng nào? Photoshop. Đâu rồi? Không biết chạy đâu rồi. Sau khi tôi chọn Photoshop xong thì tôi sẽ chọn vào sửa ảnh, tôi chọn vào cắt ghép và tôi chọn vào ảnh Photoshop. Thì trong phần này tôi kéo xuống một tí thì ở đây tôi có một đứa trẻ con, và phần thứ hai tôi có một bông hoa. Đây là cháu tôi nhá. Thì nó như thế cho nó hoành tráng chứ em. Nào, xong chưa? Nào bên Tây, hiểu chưa? Ok, thì lúc này chúng ta sẽ dùng một cái vùng chọn đó là hình tròn. Hình tròn có phù hợp với khuôn mặt này không ạ? Có đúng không ạ? Hình tròn có phù hợp với khuôn mặt hay là hình tròn phù hợp hơn? Hình tròn nó sẽ phù hợp hơn, bởi vì cái gương mặt chúng ta là hình tròn. Các bạn hiểu cái này chưa? Vậy thì sau này khi mà chúng ta chọn khung hình, chúng ta cũng phải để ý rằng cái nào nó hơi cong cong tí thì dùng hình tròn, cái nào mà hơi vuông vuông tí thì chúng ta sẽ chọn là hình gì? Vuông. Như vậy nó sẽ hợp với tính chất, đặc biệt là máy tính. Em biết cái loại máy tính không? Rồi ok, nhìn nhá. Vậy lúc này tôi sẽ chọn độ gì ạ? Đầu tiên tôi sẽ đánh độ feather là 10. Được chưa? Nào, lúc này tôi quét qua cái giá trị này ở gương mặt của đồng chí này, được chưa? Ok, quét tờ này được chưa? Chúng ta có thể dùng một thao tác là không phải Ctrl E nữa, bởi vì chúng ta có vùng chọn rồi, chúng ta sẽ dùng luôn cái vùng chọn giá trị của chúng ta, đó là Ctrl C là gì ạ? Nhớ một điều rằng ở đây nó chỉ có một layer thì chúng ta có thể dùng copy được. Còn sau này cái vùng chọn của bạn mà vẽ ra, bạn ấn vào Ctrl C thì bạn phải để ý là bạn đang làm trên layer nào. Các bạn hiểu cái này chưa? Sau này có 1000 layer mà tự nhiên cứ quét qua là Ctrl C, điều này là sai nhá. Phải chọn trên layer nào tác động. Ví dụ sau này có layer là hình đứa trẻ con, sau này có layer là hình bông hoa, còn những layer lại hình cái múa cái rìu thì chúng ta phải có được giá trị là chúng ta chọn layer gì để copy được không ạ? Thì trong trường hợp này tôi chỉ có một layer thôi, nên tôi được quyền là Ctrl C luôn. Được Ctrl C chưa? Và sau khi Ctrl C xong thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ kéo sang bên này và tôi ấn vào Ctrl V không em? Kéo sang bông hoa cho nó đẹp nhá. Ok, đây bông hoa đó, Ctrl V. Các bạn nhìn thấy ảnh chưa? Và lúc này cái ảnh của tôi đã xong rồi đây. Em nhìn thấy chưa? Và em có biết là đường biên nó sẽ bị sao hả? Có sắc nét không ạ? Vậy thì chắc chắn cái điều này không được hay lắm. Nhưng người ta cũng có thể chơi vùng tròn như sau, đó là tôi sẽ thu nhỏ cái hình này, được chưa? Tôi vẽ ra một vùng chọn mới được không ạ? Cũng sắc nét như vậy được không? Được chưa? Sau khi tôi vẽ xong, tôi lập ra một layer mới theo đúng nguyên tắc là cứ có vùng chọn mới sẽ có một layer mới, và có layer mới sẽ có một đối tượng mới trên đó. Chuẩn chưa? Rồi ok, lập ra layer mới rồi, đổ một cái màu trắng. Thì trong khi đó, khi đổ màu trắng xong thì cái màu trắng chúng ta đang đè trên lớp ảnh của thằng cu bé đây, đúng không ạ? Thì chúng ta làm là để cho nó xuống dưới ạ. Ctrl ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới một layer, còn Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới tất cả các layer, và ngược lại nó sẽ là nằm bên tay phải. Không giải thích phần này nữa, đúng không ạ? Ok, ấn xuống dưới. Dịch chuyển cái công cụ bằng phím gì ạ? Dịch chuyển cái hình bằng phím gì ạ? Bằng M hay là V ạ? Rồi, cảm ơn em. Chúng ta nhớ bài rồi đấy. Ok, các bạn chỉ cần đi theo tôi mấy bài đầu mà theo được quá trình thì chúng ta nói chuyện như chơi. Được chưa? Ấn số 5 được không ạ? Ấn số 5 được không ạ? Rồi, số 5 là cái gì ạ? Rồi, cảm ơn em. Nhìn opacity chưa? Sau đó tôi ấn vào Ctrl G lần thứ hai thì có phải nhân bản đối tượng này lên không ạ? Và Ctrl T ra một tí, chúng ta phóng to đây. Và chúng ta ấn số 3. Thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái viền. Nhìn chưa? Người ta gọi nguyên tắc trong khung. Vậy thì em có thấy rằng ra ngoài mà chúng ta trong nhà chúng ta có một cái tranh mà có khung thì trông nó cũng tử tế hơn là tranh không có khung, đúng không ạ? Và cho khung vào thì bao giờ nó cũng đẹp hơn, đúng không ạ? Vậy thì trong một giá trị khi người ta chụp ảnh ấy, em biết chụp ảnh không? Người ta gọi là chụp trong khung và chụp ngoài khung. Trong khung thì bao giờ cũng có giá trị, nên thường thường em biết là người ta chụp về kiến trúc ạ. Cái người mà chúng ta chụp ấy, ví dụ đứng ở một cái cổng thành hoặc đứng một cái cổng chùa gì đó thì người nằm bên trong, còn cái cổng chùa bên ngoài. Tôi sẽ chụp từ cổng chùa đi vào bên trong thì cái cổng chùa chính là khung đấy ạ. Em biết cái đấy là chính là khung không ạ? Ok, còn có những thằng nó lấy luôn cái khung ngoài, nó vát chéo nha, để cho em nhảy vào giữa em chụp cái khung ngoài đấy ạ. Người ta gọi là bố cục trong khung. Đó là trong nhiếp ảnh người ta là một trong những cái tỷ lệ rất quan trọng đối với thiết kế.
Hiểu cái này chưa? Và khi mà tôi có khung rồi thì cái ảnh của tôi sẽ sắc nét hơn trong phần thiết kế đó. Nhớ chưa? Khung thì có loại khung tròn, khung vuông và khung gợn sóng và khung rích rắc lung tung. Hiểu cái này chưa? Rồi ok, xóa đi. Vậy thì các bạn thấy là khi mà tôi làm như này thì cái hình của tôi không được đẹp lắm. Bây giờ cũng tương tự như vậy, tôi lại quay trở về phục thù Ctrl D. Nhìn thấy Ctrl D chưa? Lúc này tôi tăng giá trị lên độ feather của tôi là rơi tầm khoảng 50 được không em? 50 có nghĩa là tôi làm mềm cái vùng chọn của tôi và tôi dùng cái vùng chọn hình vuông tôi vẽ qua đây được không em? Thấy chưa? Và khi tôi buông chuột ra thì sao ạ? Em có thấy nó vo góc chưa? Lại câu chuyện chơi trò là Ctrl C là copy, cần gì phải Ctrl A đâu, Ctrl A là chọn hết nhá. Bây giờ thì Ctrl C là có Ctrl C trong cái vùng chọn đó. Sau đó sang bên cái đối tượng của chúng ta là chính là này đúng không? Ctrl V. Ok, và lúc này chúng ta dùng công cụ V thì nó nằm ở đúng cái nhụy hoa rồi đây ạ. Nó khác chưa ạ? Và lúc này chúng ta bên này chúng ta chỉ cần đánh bộ số text năm mới vào là chúng ta có lịch năm mới cho đứa trẻ con, cho cháu chúng ta, cho con chúng ta, và quên mất không chưa có con. cho cháu thôi, hoặc cho gia đình được không ạ? Và chúng ta có thể ghép bất cứ đối tượng nào trong bông hoa được không ạ? Đặc biệt mỹ phẩm có được không em? Ok, xóa cho mỹ phẩm vào cho nó đẹp nhé. Và chúng ta sẽ bên này đánh một cái text là nước hoa gì đó được không ạ? Ctrl O. Hiểu cái vùng chọn làm mềm chưa? Làm mềm có tác dụng không ạ? Và cái tác dụng đấy là khiến cho chúng ta không cần phải xử lý quá nhiều, chỉ việc là xử lý qua một tẹo thôi là ok lắm rồi. Lúc này tôi sẽ chọn vào ổ E, tôi chọn vào thư viện ảnh, tôi chọn vào nước hoa. Trong phần nước hoa tôi sẽ có một cái phần như sau, đó là các bạn sẽ kéo xuống. Các bạn nhìn này chưa? Rồi ok, tôi kéo xuống nhá. Không biết có cái bông hoa nào dành cho mình không? Đây ạ, nhìn mừng cái này là một nhá. Tiếp theo chọn cái nữa. Đây rồi, tôi chọn cái này đi. Em nhìn này chưa? Để muốn cắt một cái, tại vì em có thấy là nước hoa thì nó phải gắn liền bông hoa không ạ? Tất nhiên không phải hoa nhài, đúng không ạ? Người Việt Nam người ta sẽ hiểu ngay là hoa nhài là cái gì ngay, đúng không ạ? Ok, nhưng cái bông hoa này các bạn nếu là hương vị hoa hồng thì tôi sẽ chọn background là hoa hồng. Nếu cái hương vị này là hoa, ví dụ hoa lan thì tôi chọn hoa lan, còn hoa cúc thì tôi chọn hoa cúc được không ạ? Thì trong trường này các bạn có đồng ý với tôi là tôi dùng công cụ M, nhưng lúc này tôi dùng hình tròn sẽ tốt hơn đúng không em? Đúng không? Vừa tôi có giải thích đúng không ạ? Và muốn chọn được công cụ vùng chọn M này thì chúng ta chỉ cần dùng một thao tác, đó là công cụ Shift M. Chúng ta đang dùng công cụ Shift M là đảo giữa các công cụ với nhau. Shift M thành hình vuông chưa? Shift M lại thành hình gì? Ấn Shift M chưa? Rồi ghi cái Shift M giúp tôi cái. Bảo bạn gái ra tắm. Em ơi ra rửa mặt đi một tí nhá. Biết rồi, ra rửa mặt đi, không sao đâu. Làm nhanh khẩn trương. Ra rửa mặt đi là không buồn ngủ đâu, đừng có xấu hổ thế. Hồi xưa tôi đến lớp rồi đi tắm mà. Xin phép thầy em đi tắm cái xong em vào em học đi tắm thôi. Mang quần áo đến sinh viên mà em. Hồi xưa nghệ sĩ mà em. Đi học hồi xưa tôi ra mặc quần đùi và áo ba lỗ, bởi vì thực sự là học trong mỹ thuật nó hơi khác một tí so với thời kỳ của chúng tôi. Đó là đi học là các thầy cô giáo phải bảo mày có đi học không đấy? Lại nên gọi báo em đi học đi. Đấy, hồi xưa ít người học mà em, chứ đâu có nhiều người học đâu. Hồi xưa tôi nát đát người học rồi. Nha, xong chưa? Nào các bạn nhìn này. Vậy trong trường này tôi ấn Shift M là đảo giữa vùng chọn hình vuông và hình tròn. Hiểu không ạ? Rồi, thì lúc này tôi vẽ ra nhá, lấy từ tâm giá trị này tôi vẽ ra. Tôi chết rồi, nó bị lệch một tí này. Thì làm nào bây giờ? Lại chọn công cụ vùng chọn này, có phải dịch sang bên trái được không ạ? Em biết tại sao người ta phải dịch sang trái, dịch sang phải chưa? Vừa rồi. Và tất nhiên là dịch sang trái sang phải thì không bao giờ dùng công cụ phím gì. Ok. Và sau khi làm xong cái này, chết, quên mất các bạn. Chúng ta chưa chọn feather. Mà đáng nhẽ là trước khi người ta vẽ vùng chọn người ta phải chọn đội làm mềm trước đúng không em? Vậy thì người ta sinh ra một cái thứ đó là cách làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Ok, các bạn đi cách làm mềm vùng chọn sau khi vẽ như sau. Vừa rồi là làm mềm vùng chọn là gì? Trước đúng không? Bây giờ là làm mềm vùng chọn sau khi vẽ nha. Các bạn ghi đi. Cách này là tôi dùng nhiều nhất và cách trước tôi bỏ qua. Bởi vì tôi cứ vẽ xong tôi làm mềm sau được không ạ? Thì như thế em có thấy chủ động không ạ? Chủ động hơn rất nhiều. Nào, để muốn làm được cái điều đó chúng ta sẽ chuột phải vào vùng chọn đó. Thì ở đây nó có chữ feather. Nhìn chuột phải chưa? Chuột phải, biết chuột phải là ở đâu không ạ? Ok, chuột phải nhá. Chọn vào feather xong chưa? Hay tương ứng với lệnh như sau, đó là công cụ Shift F6 nhá. Chuột phải vùng chọn, đây là cách đầu tiên. Cách thứ hai, chọn vào Shift F6. Vậy Shift F6 nằm ở đâu? Nó nằm ở Select. Nó nằm ở đâu? Nó nằm ở Modify. Và chúng ta sẽ chọn vào Shift F6. Nhìn Shift F6 chưa?
Có một số cái bàn phím của các bạn ở nhà thì phải ấn vào chữ FN nữa nhá. Có nhìn thấy chữ FN trên bàn phím không ạ? Vậy thì đôi lúc khi mà chúng ta ấn vào Shift F6, thầy ơi em ấn Shift F6 không được thầy ạ. Thôi vậy chọn vào Select đi em chọn vào Modify đi và em chọn vào Shift F6 như này thì không chờ được nhá. Chứ đừng bao giờ tin vào bàn phím của mình nhá. Tôi cũng không bao giờ tin vào bàn phím của mình sau khi tôi đã làm rất nhiều lần rồi. Có những lúc mà máy nó bị đơ mà mình cần quá thì phải đi hỏi tại sao nó bị đơ nhỉ? Tại sao không biết máy em lại không làm? Tại sao phải thế? Ra ngoài hàng và nó cài này cho nhanh, hiểu không? Nào xong chưa? Shift F6. Và sau khi Shift F6 xong thì các bạn nên để ý cho tôi một tí, đó là gì? Tôi sẽ đặt vùng chọn nó rơi tầm khoảng 40. Và sau khi chọn vào 40 xong thì các bạn đánh xong thì cái vùng chọn chúng ta không có nhìn thấy cái gì hết cả. Các bạn đồng ý tôi chưa? Bởi vì lý do cái nào nó là hình gì? Rồi, và lúc này chúng ta được quyền dùng lệnh là Ctrl C được không ạ? Ctrl C biết là gì không ạ? Copy và sang bên bản thiết kế của chúng ta là bông hoa và chúng ta ấn vào Ctrl V thì lúc này cái hình của chúng ta nó sẽ nằm ở đây ạ. Như này chưa? Nhưng chúng ta nhận xét là cái độ vùng chọn làm mềm nó chưa được cao, tôi lại xóa đi, tôi quay trở lại. Chưa được cao. Vậy chúng ta ấn vào Shift F6 lần thứ hai, được không ạ? Nào, chọn vào Select, chọn vào Modify và chọn vào Shift F6. Tôi có thể tăng giá trị lên 100 được không em? Vậy thì cái này rất chủ động nha. Nếu không làm mềm được đúng theo cách của tôi lại tăng vùng chọn này làm mềm nữa 100. Thế này được chưa em? Được chưa? Bây giờ lại ấn vào Ctrl C được không ạ? Và sang bên cái vùng chọn là bông hoa này ấn vào Ctrl V thì em sẽ nhìn thấy nó này mềm hơn rất nhiều rồi đấy à. Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl T. Ctrl T là gì? Thu nhỏ và đối tượng. Ok. Như này không? Và lúc này chúng ta đã có một cái sản phẩm chúng ta nằm ở đây. Hiểu cách làm chưa? Ok. Vậy thì với cách làm về vùng chọn đấy các bạn hiểu đúng không ạ? Rồi tiếp theo chúng ta lại quay trở về nha. Bỏ cái vùng chọn làm cứng làm mềm rồi đúng không? Bây giờ chúng ta lại tiếp tục. Nào. Tại vì khi mà chúng ta chọn vào vùng chọn thì ở đây nó có một sự khác biệt giữa vùng chọn hình vuông và vùng chọn hình tròn ở chỗ như sau, đó là phần khử răng cưa. Các bạn đi phần khử răng cưa của vùng chọn như sau. Phần khử vùng chọn của răng cưa. Đối với những đối tượng mà tự do, có nghĩa là từ hình tròn, hình lung tung, em biết hình lung tung là cái gì ạ? Có thể là lượn sóng, có thể là rích rắc lung tung như vậy, thì chúng ta sẽ có một cái cơ chế gọi là khử răng cưa. Thì lúc này các bạn nhìn kỹ cho tôi một tí nhá. Khi tôi tích vào hình vuông thì cái biểu tượng của chữ Active chỗ này chưa? Nó không có, nó bị mờ đi bởi vì không tác dụng. Các bạn hiểu cái này chưa ạ? Nhưng khi mà tôi chọn vào công cụ vùng chọn đó nhưng lại là hình tròn thì các bạn nhìn thấy chữ này nó có chưa? Vậy cái này nó khác nhau chỗ nào? Thì bây giờ tôi so sánh được không ạ? Nào so sánh tiếp nhá. Nào, lúc này tôi dùng vùng chọn hình tròn, tôi vẽ qua đây. Tôi bỏ cái này đi được không ạ? Bỏ đi trước nhá. Lập ra một layer mới rồi, đổ một cái màu đen. Thì các bạn sẽ thấy ở đây nó sẽ làm sao? Em nhìn chỗ này chưa? Đấy, được chưa? Rồi cũng tương tự như vậy. Tôi dùng vùng chọn hình tròn, tôi tích vào đây, tôi vẽ vào đây. Lập ra một layer mới, tôi đổ một cái màu tiếp theo. Cái đoạn này hơi khó nhìn, để tôi lập ra một cái đối tượng mới đó. Vùng chọn. Cái này hơi to. Nhìn này chưa? Lập ra một layer mới và đổ màu. Đầu tiên là không tích vào nhá. Thì bạn sẽ thấy là ở chỗ này nó bị răng cưa. Có nghĩa là nếu mà chúng ta chọn vào vùng chọn hình tròn, vùng chọn tự do mà bạn không tích vào cái này thì tự khắc nó sẽ có răng cưa này, nhìn chưa? Bây giờ tôi tích nhá, tích vào. Được chưa? Tôi vẽ ra đúng cái vùng chọn hình tròn đó. Tôi lập ra một layer mới. Đổ màu thử xem có được không nhá. Thì em nhìn thấy cái đường biên nó sẽ làm sao? Đường biên nó sẽ nằm mịn màng hơn so với cái bên này. Nên trường hợp mà có nhiều bạn bảo là em cắt xong một hình nhưng em nó vẫn bị vỡ ấy. Em hiểu chưa? Ví dụ sau này là công cụ tự do nó cũng tương tự như vậy. Tự do em có nhìn thấy cái góc chữ này không ạ? Nếu mà chúng ta cắt một cái hình, ví dụ đây là một tảng đá em cắt từ một cái phiên bản ảnh ra, và sau đó em lập ra nên mới em đổ màu như này thì chắc chắn là sẽ bị sao? Bị răng cưa đúng không? Nhưng cũng tương tự như vậy, tôi lại cũng công cụ về vùng chọn tự do, tôi tích vào đây khử răng cưa, được chưa? Thì lúc này chúng ta sẽ lập ra một layer mới và đổ một cái màu thì các bạn sẽ thấy nó làm sao? Mịn màng hơn. Hiểu cái phần khử răng cưa hay chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua phần mới, đó là thuộc tính tiếp theo của công cụ vùng chọn. Nào. Thì trong cái công cụ vùng chọn của các bạn nó có biểu tượng đó là style chỗ này. Normal là chế độ gì ạ? Cơ bản.
Cơ bản nghĩa sao ạ? Ví dụ chúng ta vẽ một cái hình vuông, hình tròn, nó rất là đơn giản nhảy thôi. Tôi bỏ cái phaser đi tí. Đây, vẽ một cái hình chữ nhật, vẽ nhảy, nhìn chưa? Tự do, được chưa? Tự do, anh thích vẽ cái gì cũng được đúng không? Bây giờ trường thứ hai đó là đánh theo tỷ lệ. Tỷ lệ nghĩa sao? Sổ xuống, các bạn có nhìn đi radio không ạ? Tại sao phải sinh ra tỷ lệ này? Bởi vì khi em vẽ làm cái hình em sẽ quy định cho nó là theo chiều hình chữ nhật luôn, và giá trị theo hình vuông luôn, và với tỷ lệ là bao nhiêu. Bởi vì em có thấy rằng khi mà chúng ta đi chụp ảnh không ạ, các bạn có đều biết rằng là cái ảnh của chúng ta khi đưa về nó bảo là anh ơi, anh hãy in cho em cái ảnh này là 60-90. Anh ơi, anh hãy in cho em cái này là ảnh khoảng 4 và 6. Quên là cắt cúp cái ảnh đấy ấy, thì chúng ta không có biết là tỷ lệ nó bao nhiêu cả. Bởi vì ảnh chúng ta chụp làm sao biết tỷ lệ. Có thể trong máy của em nhưng có những người đưa những tỷ lệ nó hơi khác. Tính sao bây giờ? Thì bây giờ các bạn nhìn này, chế độ thứ hai là chế độ tỷ lệ, nhìn chưa? Thì trong đây nó có tỷ lệ 11. Với tỷ lệ 11 như này thì bạn vẽ cái gì cũng ra hình gì, không cần phải giữ ship gì, ra hình vuông luôn. Nhìn thấy chưa? Ok, vậy thì bây giờ tôi sẽ tỷ lệ 12 được không ạ? 12. Ok, khi em vẽ này thì lúc nào nó cũng ra hình chữ gì? Và chiều này sẽ bằng 1/2 của chiều. Đúng chưa? Tỷ lệ 23, bạn biết tỷ lệ 23 không ạ? 60-90 được không ạ? Đây ạ. Quên mất 23 chứ 29 chết. Thì nhìn này chưa? Hiểu phần này chưa đã? Vậy thì với cách này nhá, nhìn này, bây giờ tôi sẽ bật một cái dàn sản phẩm là anh ơi, bây giờ em rất là muốn cái ảnh này, em in ra một cái ảnh nhưng mà khổ nó phải là 60-90, mà cái ảnh tôi không cần biết kích thước là bao nhiêu cả. Đồng ý không ạ? Nào, Ctrl ứng dụng đây, chúng ta chọn vào thư viện ảnh và chúng ta chọn vào A, phần A, chúng ta đẩy lên trên một tí. Nào, chúng ta đẩy lên trên một tí, chúng ta chọn vào phần A. Đâu rồi? Đây rồi. Và trong phần ảnh cưới thì tôi sẽ thấy rằng cái này nó có một cái hình, không biết cái hình này có phải là 60-90 không? Đấy, một cái ảnh cưới. Người ta bảo em ơi, in cho anh cái khổ này là khổ 60-90 thì làm sao? Vậy thì tôi phải chọn với tỷ lệ là 23. Nhìn tỷ lệ 23 chưa? Và sau khi tỷ lệ 23 xong thì tôi sẽ vẽ từ đến đây xem có đúng không? Em nhìn lên tỷ lệ 23, vậy nên thừa bên ngoài đây một tí này, nhìn chưa? Và lúc này tôi dịch chuyển cái vùng chọn vào giữa như này chẳng hạn. Xong chưa? Vậy là chuẩn rồi đúng không? Chuẩn về tỷ lệ đúng không? Một là em sẽ ấn vào lệnh là Ctrl C là copy cái vùng chọn đó, copy cái ảnh đó. Sau đó em chỉ lập ra một khổ giấy mới. Nhìn này, nhìn nha, cách số 1 nha, làm đúng khổ này, Ctrl C. Biết Ctrl C là gì không ạ? Sau đó em tạo ra một cái khổ giấy mới. Thì khi mà chúng ta copy trước và chúng ta tạo ra khổ giấy thì khổ giấy đúng bằng cái hình mà 60-90 của em. Ví dụ chúng ta chọn một khổ giấy mới này thì nó sẽ mặc định cho em đúng một cái kích thước mà em đã chọn. Ví dụ nha, một chiều là 667 và một chiều là 1000, và chúng ta ấn vào click ở đây thì tự khắc nó sẽ tạo này, và ấn vào Ctrl V thì ảnh sẽ nằm đúng giữa khổ. Em hiểu cái cách thức tôi đang làm chưa nhá? Rồi, ok, tắt bỏ cái này đi. Cách thức thứ hai là chúng ta tận dụng luôn cái vùng chọn này để copy cái ảnh luôn bằng đúng cái vùng chọn, được không ạ? Thì cái phần thừa bên ngoài sẽ biến mất đúng không ạ? Thì cái ảnh này đúng là kích thước của khổ 60-90 rồi. Thì bằng cách như sau, đó là chúng ta tận dụng vùng chọn để cắt ảnh bằng cách chọn vào image và chọn vào crop. Gọi là crop theo vùng chọn, hay được gọi là cắt cúp ảnh theo vùng chọn của các bạn. Hiểu cái này chưa? Ghi lại cho tôi từ đó cái. Cắt cúp theo vùng chọn. Nào các bạn nhìn vào đây. Vậy thì sau khi mà cắt cúp theo vùng chọn như này thì xong này, các bạn nhìn ấn nhá, ấn nhá. Này. Thì các bạn nhìn thấy ảnh bên ngoài vẫn chưa? Nó sẽ đúng bằng khổ chưa? Vậy thì bạn hiểu về cái bản chất của tôi là tôi chọn vào cái giá trị là radio chưa? Hiểu cái này rồi đúng không? Ctrl D. Bây giờ tiếp theo một giá trị cuối cùng nữa, đó là sổ xuống chọn vào pixel size là giá trị đánh theo kích thước. Cái thứ hai là tỷ lệ, và cái cuối cùng là đánh theo kích thước của bạn. Ví dụ bạn thiết kế website đi em, được không ạ? Thì cái giá trị mà tôi muốn là thiết kế cái menu nằm ngang, em nhìn menu nằm ngang trên website chưa? Thì nó sẽ có chiều cao từ 25 đến 27 pixel chẳng hạn. Vậy thì 25 đến 27 pixel nằm ở đâu bây giờ? Đánh từ kích thước không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Vậy thì chỉ có một cách như sau, tôi chọn vào đây, nhìn chưa? Thì đây nó sẽ có đơn vị cho các bạn là 960 pixel và chiều này là 27 pixel đúng không ạ? Vậy khi tôi tích vào đây thì có phải nó sẽ chiều ngang nó đúng bằng này không em? Đây, nó sẽ có chiều cao đúng bằng cái này luôn. Bằng cái này, từ đây cho đến đây là 27 pixel này. Hiểu cái này chưa?
nó quy định như thế. Vậy thì có nhiều người bảo anh ơi, vậy thì em cũng muốn rằng là em đánh một cái khổ giấy chứng minh thư được không ạ? 3-4 đúng không ạ? 3 cm và 4 cm được không ạ? Hoặc 4-6 cm được không ạ? Vậy thì ở đây nó cũng có tính năng gì cho bạn. Ví dụ tôi quét qua đây, nhìn chưa? Tôi gõ số 4 nhưng mà ấn vào chữ CM. Nhìn chữ CM chưa? Thì có nghĩa là đánh theo cm đấy em. Nhá, CM được chưa? Thì bên này tôi sẽ gõ cái này là mấy ạ? 6 cm được không ạ? Được chưa? Enter, và bạn tích thẳng màn hình cho tôi cái thì bạn sẽ có khổ 4 và 6. Và tất nhiên cái bộ khổ 4 và 6 này thì em phải cho cạnh cho vào thì co đúng bằng cái hình này thì chắc chắn là nó sẽ làm sao in ra hàng loạt. Hiểu cái này chưa đã? Ok. Vậy thì sau khi mà các bạn hiểu đấy thì bây giờ chúng ta sẽ quay trở về ngược lại với cái bài tập số 1 của chúng ta, đó là dùng hệ thống group để tạo ra gì ạ? Không, đúng rồi, group để làm gì ạ? Để chúng ta thiết kế bố cục. Các bạn đi đó là ứng dụng của bố cục để tạo ra phiên bản thiết kế đợt 2. Hiểu cái vùng chọn của cái này tôi giải thích chưa? Nào, rồi Ctrl D, Ctrl V kép. Đây cái này tiếp tục xóa luôn, Ctrl V kép tắt đi. Rồi đến này nhá, ứng dụng bố cục nhá. Với group này. Ứng dụng đầu tiên, các bạn nhìn tôi này. Lúc này tôi sẽ vẽ ra một cái vùng chọn. Để muốn có vùng chọn điều đấy thì tôi lập ra một layer mới cho các bạn. Các bạn nhìn layer mới rồi chưa? Chắc chắn có layer mới rồi nhá. Vậy thì cái layer mới lập trước hay lập sau không quan trọng, mà quan trọng nhất là chúng ta phải có layer đã. Có layer rồi em vẽ vùng chọn sau có được không ạ? Hay là vẽ vùng chọn trước rồi lập layer sau được không ạ? Nó giống nhau mà, đúng không ạ? Nào, vẽ vùng chọn và tôi vẽ một cái hình như sau đấy, thì chưa? Vẽ bây giờ ra cứ 40 60 là chết. Tôi sẽ chọn về chế độ thường, đúng không ạ? Và tôi vẽ một cái ô rất là xinh xắn bằng công cụ hình vuông, nhìn cái này không ạ? Và sau khi làm xong này thì tôi lập lên một layer mới rồi, tôi đổ một cái màu đó là màu trắng nhé. Đấy, nhiều lúc này nó không ăn cơ, cười lắm. Về Ctrl D, xong này chưa? Có một hình đúng không ạ? Phóng to một tí, trong quy trình khi làm phóng to một tí và dùng phím cách trên bàn phím đẩy sang phải, đẩy sang trái. Đấy, em thấy là phím cách quan trọng ạ. Phím cách là thứ mà để chúng ta dịch chuyển làm sao cho chính xác. Thì trong phiên bản CC nó có tính năng là bắt điểm và tạo ra khoảng không cho em từ ảnh 1 đến ảnh 2, làm sao với kích thước là vừa và bằng nhau. Hồi xưa nếu mà chúng ta dùng phiên bản cũ là chúng ta dịch chuyển những ô nó bằng nhau khó lắm. Nhưng bây giờ với công nghệ mới thì nó sẽ làm nhanh hơn và tốt hơn cho các bạn. Nhìn này, tôi giữ phím Alt là copy, phím Alt kéo đẩy sang phải nó có phải copy không ạ? Hiểu chưa? Giữ phím Alt kéo sang đây có phải copy không em? Rồi, nhưng chúng ta giữ thêm phím nữa là phím Shift là Alt đẩy sang phải là copy, Shift là thẳng hàng, là Alt Shift là copy thẳng hàng sang bên tay phải. Hiểu cái này chưa? Ok, vậy giữ phím Alt là copy, giữ Shift là thẳng hàng, nhưng tôi giữ phím Alt trước để tôi copy đã, tôi kéo sang đây, nó hơi bị lệch xuống đây nên Tuấn giữ phím Shift cho tôi. Nhìn thấy phím Shift chưa? Ấn Shift phát nó tự khắc nó đẩy lên trên này. Hiểu không? Ok, vậy thì chắc chắn Shift tôi sẽ đẩy đây. Nguyên tắc của cái việc làm khe thì cái khe này phải bé thôi, chứ đừng có nhiều người to đùng như này trông xấu điên. Tôi nói thật cho bạn biết là nếu mà làm bố cục bằng hình ô vuông với đan xen khác nhau mà em dùng như này em thất bại. Em hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì tôi sẽ đẩy sát nhé, đẩy sát có được không ạ? Thì cái giá trị đầu tiên là bạn đặt cho tôi đó là 100% đúng không? Thì cái này tôi có thể đẩy giá trị như sau, đó là gì? Tôi ấn phần 50% được không ạ? Tôi không ấn 50%, tôi sẽ đặt tạm như này được chưa? Tôi giữ phím Alt tiếp theo tôi đẩy, nhìn các bạn, thì các bạn sẽ thấy nó mặc định, nó tự mặc định là khoảng cách từ ông này bằng ông này, khoảng cách từ ông này bằng ông này luôn. Đấy là sướng chỗ đây ạ. Giữ phím Alt lại copy như này được không ạ? Giữ phím Alt lại copy được như này không ạ? Và cứ copy dài ra tí cho nó vui. Và giữ phím Alt copy này. Đấy, và sau khi copy xong thì chúng ta cũng không biết là chúng ta copy được bao nhiêu. Vậy thì chúng ta mới cần đến phím đó là Ctrl trừ. Có nhìn thấy Ctrl trừ không ạ? Ctrl trừ để chúng ta nhìn được tổng quan để xem là chúng ta copy được nhiều chưa chứ ạ? Ok, phải chúng ta ấn vào Ctrl trừ. Cũng khá nhiều rồi đấy ạ. Làm thế nào để quét một phát được tất cả những cái ông này mà copy một xuống lúc được không ạ? Thì bây giờ người ta mới sinh ra cái trò như sau là nhìn đây ít layer quá, tích vào đây phát là chọn được cả layer còn gì nữa. Giữ Shift đúng không? Còn cách thứ hai chúng ta phải làm nào ạ? Về chuột phải chọn đây đúng không? Giữ Ctrl Shift. Ctrl là chọn thêm, Ctrl là chọn và Shift là chọn thêm. Hiểu cái này chưa? Thì các bạn nhìn này, Ctrl Shift tôi tích vào đây một cái, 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 tích vào đây một cái thì là chọn hết rồi đấy ạ. Hiểu cái này chưa đã? Cái bài này là bài số 1 đấy ạ. Ok. Phóng to. Phóng to được chưa? Và sau khi phóng to xong tôi giữ phím Alt lại là copy, Shift là thẳng hàng kéo xuống dưới đã, rồi Shift sau. Nhìn chưa? Nếu trong trường này nó bị to quá nhẹ tôi dịch chuyển bằng tay.
nên đôi lúc tự do rất quan trọng. Xong chưa? Rồi tiếp theo lại giữ phím An kéo xuống một lần nữa thì các bạn sẽ thấy làm sao nó mặc định theo máy mà. Thì các bạn giữ phím An là mặc định theo máy và giữ phím An là mặc định theo nhìn máy chưa? Nhưng sau khi mặc định theo máy thì lại bị không biết là cái này nó có to nhỏ không, thì lại phải chọn tất cả công này đúng không ạ? Hiểu cái này chưa? Mà muốn chọn nhanh nhất thì chúng ta phải dùng biểu tượng như sau. Lại nhớ lại một lần nữa đó là auto select. Nhìn auto select chưa? Có phải lần trước anh có dạy cho các bạn cái này không ạ? Rồi, auto select thì với điều kiện là ở nền ở dưới là phải bị khóa. Nền dưới bị khóa chưa? Kéo xuống này. À, tôi chết rồi, cái nền ông này chưa bị khóa này. Vậy khóa lại bằng cách nào? Thì có nhìn thấy biểu tượng khóa này không ạ? Có nghĩa là khi bạn tích với khóa thì bạn được quyền quét qua toàn bộ phía trên và chọn tất cả các layer phía trên với auto select. Nhưng sau khi chọn xong bạn phải bỏ auto select đi, bởi vì cái trường hợp đấy là trường hợp dùng cực kỳ khó chịu. Tôi không bao giờ dùng nhiều trường hợp auto select đâu nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Nào bắt đầu khóa chưa? Nào tích vào layer, đây có phải background không? Có cần khóa không? Có chứ. Cái dưới khóa chưa? À, vậy khóa này có mở ra được không? À, tích vào đây. Được chưa? Ok, xong chưa? Xong phần này chưa? Rồi khóa rồi nhá, bắt đầu làm này. Nhìn này, lúc này chúng ta chọn vào auto select. Vậy thì bỏ đi có thể chọn được hết không ạ? Muốn chọn hết thì giữ phím gì ạ? Control chính là auto select đây, bạn quét qua tư danh này. Nhìn chưa? Thì tôi chọn tất cả các layer, và sau khi tôi chọn tất cả layer thì tôi phải ấn vào Ctrl T để xem là cái này nó có bị thò thủ ra không ai không. Vừa rồi các bạn có thấy tôi nhân bản đúng không? Thì cũng thể nó ra ngoài một tí và vào trong một tí. Vậy thì chúng ta ấn vào Ctrl T để thấy rằng ui chính xác nhỉ, mình làm cực kỳ chính xác, căn mắc chuẩn như này rồi. Ok, vậy thì chúng ta sẽ làm xong chưa? Lúc này chúng ta bỏ ra, xong chưa? Thì lúc này các bạn sẽ được quyền là group nó thành một group không ạ? Nào, group tất cả đối tượng màu trắng thành một group không ạ? Nào, Ctrl gì ạ? Rồi, cảm ơn em. Nhìn thấy Ctrl G chưa? Thì lúc này chúng ta sẽ ghi là cái này là gọi là bố cục. Và sau khi đã có bố cục xong thì chúng ta sẽ được quyền này lệnh là dùng Ctrl T với độ góc độ như này đúng không em? Chính xác chưa? Chúng ta đẩy lên đây được không ạ? Rồi. Và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ được quyền như sau, đó là gì? Chúng ta sẽ chọn cái đối tượng của chúng ta, đó là thuộc tính ưu tiên là layer. Đồng ý không ạ? Layer có nghĩa là gì? Tôi muốn tác động vào từng layer này bằng cách tôi chuột phải tôi chọn vào layer đầu tiên, tôi chọn vào đây tôi xóa đi được không ạ? Nhìn này, giữ Ctrl tích vào đây. Xóa đi không em? Đen này tè. Tôi chọn vào đây. Được chưa? Nhìn này, giữ Ctrl tích vào đây. Giữ Ctrl tích vào nó thì chọn nó đúng không em? Còn nhớ cái phím Ctrl đúng không ạ? Và lúc này tôi chọn opacity cái đầu tiên rơi tầm khoảng 30%. Tôi giữ Ctrl tích vào đây tôi chọn 50%. Tôi giữ Ctrl tôi tích vào đây tôi chọn vào 40%. Tôi tích vào đây tôi sẽ chọn 20%. Tôi tích vào đây tôi sẽ chọn vào 80%. Tôi tích vào đây tôi sẽ chọn 60%. Và tôi sẽ chọn theo tỷ lệ của tôi thích. Em nhìn thấy chỗ này chưa? Hôm trước chúng ta cũng làm cho ảnh chui vào khung, nhưng mà tất cả đối tượng đấy là một đối tượng thôi. Còn bây giờ là một group đối tượng thì chúng ta sẽ điều tiết được chế độ sắc độ của tấm ảnh chui vào cả một cái group này. Vậy thì sắc độ nó chui vào thì nó phải có cái đoạn nào là sáng nhất. Đoạn sáng nhất chính là nơi mà sản phẩm chúng ta có. Đây các bạn nhìn chỗ này chưa? Còn những chỗ này là alpha đây ạ. Ok, tích vào đây chúng ta sẽ chọn nó 30% được không ạ? 50% được không ạ? Nhìn chưa? Xong chưa đã? Rồi bây giờ việc còn lại là chúng ta dùng ảnh đúng không ạ? Ctrl chúng ta sẽ chọn với cái hình ảnh. Đây, tôi sẽ chọn hình ảnh cho các bạn xem. Tôi sẽ chọn vào đây. Nhìn chưa? Công việc đầu tiên là chúng ta làm gì ạ? Ctrl A. Công việc thứ hai là gì? Ctrl C. Công việc thứ ba là gì? Có tắt đi không ạ? Rồi, Ctrl V, cảm ơn em. Và việc đầu tiên tiếp theo lần nữa thì có phải là khi mà chúng ta chọn vào đây thì thuộc tính đầu tiên phải là gì? Bây giờ bạn muốn cho chui vào group chứ không phải chui vào một đối tượng nhá. Nên thuộc tính phải chọn vào gì? Rồi, cảm ơn em. Chuột phải chọn vào group chuẩn chưa, xác chưa? Kéo đà chưa tin ai cả. Thấy chưa? Bạn biết tôi rất đa nghi không? Chúng ta đa nghi như thế thì ra bắt đầu chúng ta mới khá được. Chứ còn chúng ta đừng có tự tin quá. Ví dụ nhiều bạn em làm tự tin lắm, ấn vào đây vẫn bị trượt. Có dở hơi không? Trong khi đó tôi vẫn nhắc đi nhắc lại cho bạn, bởi vì tôi dạy các bạn đóng vai trò tôi cũng giống các bạn trong giai đoạn này. Chứ tôi không đóng vai trò là tôi là người biết làm tất cả thứ rồi nhá. Ok, tôi đẩy lên trên một tí được không ạ? Xong chưa? Nào, ấn vào lệnh gì ạ? Cảm ơn em. Ctrl V. Và muốn cho ảnh chui vào người ta dùng lệnh gì ạ? Ctrl gì? Rồi, ok, chuột phải chọn vào đây được không? Tôi không dùng cái giống các bạn, thấy chưa? Các bạn biết như lệnh nữa rồi thì tôi được quyền chọn chuột phải đúng không ạ? Được chưa? Ok, thì các bạn nhìn thấy ảnh chui vào, thấy chưa? Chui vào một cái chưa? Đâu có phải đúng không? Vậy Ctrl Z này nó bị sai, bởi vì nó đang trên một layer đúng không em? Tôi chọn vào group, tôi chuột phải chọn vào bố cục. Nhìn bố cục chưa?
Rồi ok, bây giờ chọn chính xác này, Ctrl V. Bây giờ mới dùng lệnh Ctrl Alt G, thấy chưa? Sai rồi đấy, vừa rồi chúng ta làm đúng không? Nhìn các bạn nhìn kéo vào đây. Ok. Các bạn nhìn chưa? Và với cái tính năng này các bạn có thấy là có những khoảng không nó bị mờ rõ khác nhau không ạ? Nên nó khiến cho cái tấm ảnh của em nó sẽ sinh động hơn rất là nhiều. Hiểu phần này chưa đã? Ok, vậy chúng ta có thể dùng hình tròn được không em? Đây nhá, đây là một bố cục nha em nhá. Đây là một bố cục. Đồng ý không ạ? Ok, Ctrl Z này, bỏ qua. Xong chưa? Nào bây giờ chúng ta sẽ bỏ qua cái này nhá, được chưa? Tiếp theo tính năng của tôi sẽ dùng một cái thao tác như sau, vẫn là cái tính năng đấy. Vẽ một hình vuông. Đồng ý chưa? Lại đập ra một layer mới, lại đổ màu trắng. Xong chưa? Cái này tôi sẽ phóng to, chơi trò xếp hình này. Khách hàng ngoài rất thích cái này, giữ phím Alt kéo sang đây một tí. Nhìn cho này chưa? Tuấn vào số 8. Biết số 8 bao nhiêu ạ? Opacity của đối tượng này bằng 80%. Ấn nhanh nhất là copy ra phát ấn số 8 luôn, sẽ 80%. Giữ phím Alt copy xuống dưới nhảy theo chiều chéo cũng là số 8. Hai cái này bằng sắc độ nhau. Xong chưa? Thu nhỏ lại, giữ phím cách để ra đây, chuột phải lại chọn cái này đúng không? Biết chuột phải tại sao chọn cái này chưa? Thì chọn là đúng đối tượng rồi. Tôi giữ phím Alt, tôi kéo sang bên này một tí nữa. Tôi ấn vào số 6. Thấy chưa? Từ 100 đến 80 đến 60 đến 40 đến 20 đến 10 đến 5. Tôi sẽ làm chuyển độ như vậy cho các bạn. Xong chưa? Rồi ok. Vậy tôi lại copy xuống theo chiều chéo. Và tôi lại copy theo chiều chéo. Được chưa? Nó cũng bắt điểm mà. Em thấy nó bắt điểm sướng chưa? Hồi xưa mà không bắt điểm nha, tôi làm cho bạn biết làm cái này nòi mắt ra. Mà nó còn không được chuẩn cơ em ạ. Bây giờ cái phiên bản mới nên là tại sao tôi phải khuyên khích các bạn phải dùng phiên bản mới, bởi vì phiên bản mới sẽ giúp ích cho em thiết kế nhanh hơn. Em có cần nhanh không? Hay thích chậm? Ok, vậy thì nhìn này, tiếp theo tôi lại chuột phải vào cái này chứ tôi không thích chuột phải này bởi vì tôi thứng copy dưới đây. Và cái này số mấy ạ? 40%. Nhìn thấy mờ hơn chưa? Giữ phím Alt lại copy lên đây, giữ phím Alt lại copy lên đây và giữ phím Alt lại copy lên đây, được chưa? Thế là được cái này đúng không? Lại chuột phải chọn nó cái này, giữ phím Alt copy sang phải nữa thì cái này là số 2. Copy xuống đây, em thấy chuyển độ chưa? Đấy, khách hàng bên ngoài thích sự chuyển độ không anh? Tôi sẽ copy vào đây được không ạ? Giữ phím Alt copy vào đây được không ạ? Giữ phím Alt copy vào đây được không ạ? Ok. Có thể hơi to mà. To quá đúng không? Bây giờ làm nào để chọn được hết cái này thì bây giờ kéo xuống xem nào. Cái này khóa rồi này các bạn. Vậy thì tôi giữ phím Ctrl tôi quét còn phát như này để chọn tất cả những layer phía trên và dùng lệnh là Ctrl T và thu nhỏ vào trong một tí được nhanh không ạ? Đúng chưa? Muốn chọn nhanh như thế không ạ? Có nhiều bạn nói ôi thầy làm nhanh cái này quá. Vậy tôi sẽ chọn hơi nông dân tí nhá, được chưa? Nhìn này, Alt Z lại là chuột phải chọn cái này là 1, được chưa? Giữ Shift chuột phải chọn cái này là 2, giữ Shift chọn cái này, chọn 4, chọn 5, chọn 6, chọn 7, chọn 8, chọn 9. Rồi chọn này cứ như này thì em sẽ chọn được hết tất cả những đối tượng của em thôi. Còn thiếu một thằng nữa. Kinh chưa? Ok, chuột phải chọn đây. Thế các bạn có thấy tôi chọn hết được chưa? Nhưng em có thấy đâu không? Trong khi đó mà tại sao mà chúng ta không dùng phím mỗi phím Ctrl thôi, quét một phát như này để chọn hết rồi còn gì? Đúng không? Cái này có thấy được không ạ? Xong chưa? Lại chuột phải chọn cái này bởi vì 20 chưa phải là đích. Tôi sẽ kéo xuống một tí rồi. Tôi trước khi phải quét đây, giữ Ctrl tôi đẩy như này. Ctrl T tôi thu nhỏ này xuống dưới một tí nữa, được chưa? Nào cái hình này đúng không? Chuột phải vào nó lại giữ phím Alt lại copy ra đây. Thì vừa rồi là 20 đúng không? Vậy thì cái này là 10 được không em? Tôi sẽ phải chuyển xuống 5 nữa cơ thì nó mới đẹp được nhá, được chưa? Nào Alt Shift, nào phóng to. Nào giữ phím Alt kéo copy đây. Đấy thấy chưa? Đôi lúc mà nhìn từ bề ngoài nó khó lắm, chúng ta phải phóng to lên copy nó mới sướng. Giữ phím Alt copy vào đây, một thằng. Tiếp theo giữ phím Alt một thằng nữa. Nhìn giữ phím cách chưa? Này đẩy lên trên, giữ phím Alt lại copy thêm thằng nữa. Và giữ phím Alt copy thêm thằng nữa. Và giữ phím Alt copy thêm thằng nữa thì chắc chắn là bạn sẽ từ tôi xong chưa? Vậy thì cái này đang là chế độ 10 đúng không em? Bây giờ chọn cái cuối cùng giữ phím Alt copy vào đây. Lúc này các bạn có đồng ý tôi nếu mà chúng ta ấn vào số 5 thì sẽ làm sao ạ? Thôi phải chịu khó một tay vậy. Đoạn cuối cùng là bắt buộc phải chơi trò này. Hiểu cái này không ạ? Thì bạn cũng chỉ dùng một lần thôi mà. Copy đây cho tôi cái để cho nó đẹp nhất. Còn nếu mà bạn làm cầu toàn thêm lần nữa xuống 2. Đấy thì đấy là cái việc mà em có thể làm được, nhưng đôi lúc chúng ta cũng phải dùng bằng tay, nó cũng khá là hay. Đẩy lên tí, nó hơi lệch này. Đó, đẩy vào tí. Rồi ok, kéo vào đây một tí. Kệ nó thì chúng ta chơi tròn là chúng ta tự tưởng tượng. Em tưởng tượng được không? Dù sao nó còn có khe ở dưới này, em nhìn thấy khe chưa?
Nhìn khe chỗ này chưa? Giữ phím An copy nhà này thì có chết đâu. Được chưa? Bây giờ làm để chọn hết. Thì có phải ra ngoài như này không? Giữ phím Ctrl quét qua như này. Thì có phải chọn cả dưới không em? Ctrl T dính luôn cả ông dưới chưa? Đẩy lên trên. Được chưa? Đẩy tầm này đúng không em? Nào, tôi sẽ đẩy tầm này cho bạn vui nhá, nhìn thấy chưa? Em thấy là nếu mà chúng ta thiết kế một cái góc độ như này thì các bạn có thấy là sự chuyển đổi chưa? Vậy thì cái hình vuông của chúng ta cũng có thể mềm mại được không ạ? Vậy đây là một tính năng được gọi là trang trí trong một hình chữ nhật, nhưng ở góc nó sẽ là mềm mại hơn rất là nhiều. Và cái này nó rất dễ ăn điểm bởi vì khách hàng người ta thích sự chuyển đổi, em hiểu không? Em nhìn em có thấy cảm thấy hơi sao xuyến hơn là một cái ảnh phẳng tương mà, đúng không ạ? Bởi vì dù sao chúng ta vẫn là mỹ thuật một tẹo, được không ạ? Chúng ta kéo vào đây được không ạ? Thì các bạn có đồng ý với tôi tất cả những cái này nó rất nhiều đối tượng không ạ? Chúng ta có thể quản lý nó bằng Ctrl G được không em? Ok, Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì tôi có được quyền Ctrl Z được không em? Vậy thì trong Ctrl Z nó có tính năng là nhân bản một đối tượng, nhân bản hai đối tượng và nhân bản cả một group đối tượng, đúng không em? Thử nhá, xem có nhân được không nhá. Ctrl Z. Ôi chết, tôi chết, nhân được. Nhìn nhá. Và chúng ta ấn vào đây, các bạn có thấy là tôi có hai cái không? Tôi kéo ra thì có phải hai cái này bằng nhau không ạ? Tôi muốn lật cái đối tượng này đối xứng ngược lại để nó tạo ra một cái nền tảng ở giữa được không em? Thì các bạn biết lệnh Ctrl T chưa? Rồi Ctrl T thì trong Ctrl T nó có thêm một tính năng là mật đối xứng theo trục vòng dọc và mật đối xứng theo trục nắm ngang. Ok, vậy thì để muốn làm được điều đó thì chúng ta phải làm gì ạ? Đầu tiên phải Ctrl T đã. Bước thứ hai, chuột phải vào biểu tượng đấy thì người ta có chế độ là horizon, là lật đối tượng theo trục nằm dọc, còn cái này là nằm theo đối tượng nằm ngang. Thì các bạn ấn này nhá, thử này. Các bạn thấy nó đối xứng lại chưa? Ok, enter. Hết được cái này chưa ạ? Đẩy khít vào với nhau tí. Được chưa? Vậy thì có hai cái tôi có thể tặng nó 4 cái không ạ? Tôi có thể cầm hai cái group tôi đẩy lên phía trên, tôi ấn lại Ctrl Z được không ạ? Ok, vậy chọn hai, được chưa? Không biết là được mấy cái rồi, không biết. Cái này được mấy cái? Ôi tôi chết thêm, nhìn nha. Chọn hai cái thôi, nhìn nhá. Nhìn chắc chắn này rồi ạ. Ok. Đẩy lên trên tí nhá. Rồi. Một này, giữ shift chọn hai này. Được chưa? Ở đây chọn group rồi, nhìn chưa? Tôi đẩy xuống đây được không ạ? Đấy này nhá, giữ phím An là phím copy đúng không ạ? Không thích dùng Ctrl Z nữa thì dùng phím An. Cô copy được không em? Nào đẩy lên trên xem nó đẩy được. Ồ, nó vẫn đẩy được. Vậy thì có nghĩa là phím An cũng có thể copy được, nhưng copy có thể là một đối tượng, hai đối tượng và có thể là một group tất cả đối tượng đó, nhưng với điều kiện bạn phải đặt chọn vào thuộc tính là gì? Thì em mới chọn đúng đúng không ạ? Ok, tôi xóa đi được không ạ? Ctrl Z cho lành nhá, được chưa? Và với Ctrl Z thì chúng ta sẽ làm sao để lên trên được một cái, xóa đi. Chuột phải này, chọn vào cái group đầu tiên, chuột phải chọn vào cái group thứ hai, nhìn này chưa? Giữ phím An, Ctrl Z thêm độ thì có phải có hai cái không ạ? Đẩy lên phía trên bằng công cụ shift, shift là thẳng hàng, em nhìn chưa? Còn nếu không chúng ta giữ shift thì chúng ta có lệch sang trái, lệch sang phải chưa? Ok, giữ shift nhớ chưa? Nào giữ shift này. Vậy khi tôi đưa lên như này thì tôi có thể ấn vào Ctrl T được không ạ? Lại Ctrl T thì cái này tôi dùng cái này hay là dùng cái này ạ? Cái trên đấy có đứa nó nói phía trên này, mà nói to phết. Nhìn thấy cái này là lật xuống dưới của em thì em mới đối xứng được. Vừa rồi là lật từ trái qua phải đúng không? Bây giờ lật từ trên xuống dưới thì nó mới được cái này, và ấn enter chúng ta dịch chuyển được cái này không? Em hiểu cái này chưa? Vậy em có thấy đây là một sự chuyển độ và làm ra một cái background mà có nền chuyển độ giống như này không ạ? Xong chưa? Vậy thì em có đồng ý với tôi là hiện tại bây giờ tôi đang có mấy group ạ? Tôi có thể chọn 4 group này, tôi group lại thành một cái được không ạ? Vậy thì có nghĩa là gì? Chúng ta ấn vào Ctrl G thì có một cái group thứ hai là tổng của 4 cái group vừa rồi chúng ta làm không ạ? Xong chưa? Rồi chúng ta đẩy lên phần phía giữa được chưa? Các bạn đồng ý cái này chưa? Rồi nhá. Bây giờ thử cho ảnh vào cho nó liệu nó có đẹp không nhá. Bởi vì mình làm xong background rồi thì mình có thể đặt ảnh vào không? Thì mình thử nhá, được không? Ctrl O. Và với Ctrl O lúc này thì tôi sẽ chọn một cái hình chẳng hạn. Tôi sẽ chọn một cái hình đây ạ. Em nhìn thấy ảnh này chưa? Công việc đầu tiên là dùng cái gì ạ? Ctrl A. Công việc thứ hai là Ctrl C. Sau đó thì sang bên đâu ạ? Đây ạ. Quên mất cái này, bỏ đi. Bây giờ cái tội mà không xóa thì là cứ phải ấn lung tung như này đấy. Rồi ok, chọn vào đây được chưa? Rồi xóa tiếp cái này được không? Ctrl V. Thì các bạn có đồng ý với tôi là cái ảnh đang trên group của 2 không ạ? Mà group 2 là tổng của 4 group con bên trong đúng không? Thấy chưa? Nên em có thấy là group quan trọng không ạ? Và nó sẽ làm ra cho các bạn rất nhiều hiệu ứng khác nhau, đó là dùng lệnh Ctrl Alt G. Đúng chưa? Ấn vào thử xem. Các bạn sẽ thấy là ảnh nó sẽ được như này. Em nhìn này chưa? Được chưa? Hiểu cái cách làm chưa? Ok.
Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ xóa đi và dùng với chế độ hình tròn ra sao? Các bạn nhìn này, cũng là như thế, chúng ta không làm dùng bố cục này nữa. Xóa nhá. Được chưa? Chúng ta bắt đầu làm với chế độ về đồng hồ được không ạ? Ctrl O. Tôi cho bạn xem là đây là chế độ nười. Nười có cái gì là không có cắt hình gì cả. Các bạn có thấy rằng khi mà người ta làm quảng cáo, người ta phải dùng cái công cụ, người ta cắt xung quanh hình và người ta lấy cái hình ra. Tôi chọn cái đó. Chắc gì cái đấy bạn đã làm đẹp hơn tôi đâu. Vừa đấy, vừa rồi em vẽ lung tung hình vuông xong rồi cùng nó có đẹp không? Thì vấn đề là đẹp hay xấu thì tùy thuộc vào thẩm mỹ của mỗi người, và đẹp hay xấu là tùy thuộc vào sắc độ, và đẹp hay xấu là cái giá trị mà bạn chọn to hay nhỏ, là còn bạn đặt test bên cạnh đấy cơ mà, đúng không? Và cái người ta gọi là người đấy thì người ta sẽ chọn phương thức là nhanh nhất nhưng lại hiệu quả nhất, chứ không phải ngồi hùng hục làm đâu. Tất nhiên tôi có thể dạy bạn tách tóc, em biết tách tóc người không ạ? Tôi dạy bạn được điều đó nhưng mỗi tội làm sao cứ chiêu gì cũng mang tách tóc ra, phải tách tóc đến tối à, đúng không? Trong khi đó tôi phải cho ảnh cho chị vào lề phát tôi làm quảng cáo cho dầu ở đầu là xong rồi mà, đúng không em? Nên tôi dạy bạn nhiều chiêu, nhưng trong đó bạn ứng dụng cho bài tập hoặc ứng dụng cho khách hàng thì dùng một chiêu thôi, chứ đừng có dốt mà tự nhiên là chọn nhiều chiêu. Cái chiêu kinh khủng nhất thì cứ đưa ra bảo đấy anh nhìn thấy chưa, sản phẩm em tách tóc giỏi không, đấy đưa cho khách hàng khoe bảo em tách tóc giỏi không. Vậy mà để làm gì ạ? Trong khi đó làm xấu kinh, đúng không? Tách tóc là gì đấy, tôi ngồi đến mà trả lời đến tối, đúng không? Nào các bạn nhìn này, thì tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh, và lúc này tôi sẽ chọn vào biểu tượng đó là D. Chúng ta sẽ chọn vào đồng hồ và tôi chọn vào thiên về phái nữ một tí. Đấy, chọn con gái. Nghe. Chọn cô gái nào xinh gái tí nhá. Rồi. Nhìn thấy chưa? Cái này không phải đồng hồ em ạ, chết thật. nhầm. Nào, đây anh sẽ chọn cái này. Thấy chưa? Cái công việc đầu tiên là chúng ta làm đó là gì ạ? Đó là cách ứng dụng vùng chọn để xóa bản quyền của thằng khác đi. Em có thấy cái này là banner rất đẹp không ạ? Nếu chúng ta xóa được cái chữ đấy thì chúng ta đặt chữ của chúng ta vào cũng được không em? Được. Và chúng ta trở thành một cái quảng cáo mới, đúng không em? Miễn sao cái quảng cáo này là quảng cáo của hãng, và cái quảng cáo này là quảng cáo mà chúng ta đang bán đồng hồ này được, cái gì? Đồng ý không ạ? Ok, vậy thì chúng ta sẽ ghi cách đầu tiên, đó là cách xóa bản quyền của thằng khác đi. Cái này các bạn chỉ cần làm một thao tác là lên trên mạng search banner của thằng khác, thì tự khắc banner của đồng hồ ấy nó sẽ làm rất là đẹp, bởi vì đấy là của hãng đẹp. Mà hãng đấy thì chắc chắn nó sẽ thuê một designer, chắc chắn là phải trực cứng tay để nó làm. Vậy nó đẹp sẵn rồi thì bây giờ nó cần chữ, nhưng mỗi tội chữ là tiếng Anh mà trong khi đó mình bán cho người Việt. Em xóa cái đấy đi, em đặt tiếng Việt vào được không ạ? Vậy thì có việc cái việc em thiết kế nó có nhanh không ạ? Trong khi đó người ta chỉ yêu cầu em làm quảng cáo cho anh cái dòng sản phẩm này thôi, nhưng trong khi đó ngồi bắt đầu tìm ảnh, tìm cắt tiết và trong người thể hiện rất là nhiều thứ, nhưng cuối cùng không đẹp bằng cái của nó, đúng không? Vậy chúng ta có một chiêu thức đó là xóa chữ của nó và đặt chữ của mình vào được không hả em? Ok, vậy đi cách xóa. Cái này liên quan đến việc thứ nhất xóa chữ, cái này liên quan đến việc xóa mụn. Biết xóa mụn không ạ? Có. Nhìn đi mặt chúng ta mà nhiều mụn quá xóa luôn, nhìn đi mụn rồi mới xóa luôn. Nhìn đi viết nhăn chưa? Ví dụ tôi cũng hơi có tí giờ già để nhăn tí xóa tí trẻ măng. Thế này có cái sừng bên trên đấy, ke sư. Trông nó khủng khiếp này, nhìn thấy ạ? Nhìn này các bạn nhìn đây chưa? Thì lúc này để muốn xóa được cái đầu tiên thì chúng ta dùng công cụ M, chúng ta quét con cái. Nhìn nhá, đây gọi là từ tốn. Chứ tôi không có ăn một phát là hết cái này nhá, ăn đường kinh này kinh quá, không sợ không nhớ được là xóa nào. Bài này liên quan đến việc về nhà phải làm một cái thao tác là đi search banner của tất cả các hãng, cho tôi phải xóa chữ nó đi và đặt chữ chúng ta lên là xong, thành cái banner mới rồi. Nào, để muốn xóa được cái này chúng ta dùng công cụ Shift F5. Shift 5 nằm ở đâu? Edit. Nằm ở đâu? Tiếp theo Shift F5 là phim cho nó. Thì cái tính năng này là một trong những tính năng nó gồm có bộ ba. Bộ ba thứ nhất là xóa hình nha, các bạn nhớ nha. Bộ ba thứ hai là bộ ba dịch chuyển, và bộ ba tiếp theo là bộ ba gì? Kéo giãn mà không bị vấn đề gì về hình cả. Ví dụ em muốn kéo chân em dài đâu, ví dụ chân tôi như này, tôi chụp phát tôi kéo dài chân tôi ra được. Đặc biệt là các bạn biết làm người mẫu chưa? Có, tại vì ở bên ngoài nó có trò như sau. Có hai cách. Nếu em thuê người mẫu đẹp sẵn, tiền nhiều lắm. Nhưng thuê người mẫu béo tí mặc đẹp, về nhà tôi dùng Photoshop tôi bốc làm gì phát thì trông nó vẫn đẹp như thường, nhưng lại ít tiền hơn. Đấy, có những cái bài trên mạng đấy các bạn nhìn thấy chưa? Một cô gái béo nằm trên một cái gì một cái bàn, xong rồi một lúc sau biến đổi phát thì người cô gái mặt thon, xong rồi người ngon, xong bắt đầu là xong rồi. Đấy không? Hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì chúng ta học là chúng ta cũng phải biết cách làm việc, đúng không? Ví dụ chúng ta đi chụp ảnh
như cô bé đấy mặt đẹp, người thì đẹp, mẫu độ thì trông không được cao lắm, đúng không? Vậy thì cô sẽ cao với tôi sẽ làm cho cô cao mà không người ta không phát hiện được cả cô cao bao nhiêu mét. Đồng ý không ạ? Ok, như này các bạn ấn vào Shift F5 thì trong đây nó có phần là Control Away, chính là phần xóa vật thể. Xóa vật thể các bạn nhìn thấy chưa nhá, nhìn thấy chỗ này chưa? Cái này có bộ 3 nhá, cái này có bộ 3, tôi sẽ dạy cho bạn 3 bộ đấy. Làm xong chưa? Thằng kia cho cái vùng chọn lưu xuống tí chứ qua chữ G tí trông nó mà cứ chấp chới dính vào đấy thế. Được chưa? Xong chưa? Và nhớ một điều rằng chúng ta đang nằm trên layer nào thì chúng ta phải chọn vào vùng chọn layer đó. Hiểu chưa? Bởi vì sau này nó sẽ có nhiều đối tượng của em. Mà em chơi trò này thì chẳng may ví dụ mẹ chọn cái đối tượng dưới thì chắc chắn nó không tác dụng, đúng không? Phải chọn đúng layer cho tôi. Xong chưa? Nào ấn nhá, thử xem, ấn một cái. Mật Ctrl D đối lại viết có vết. Nhìn thấy làm gì có vết, đúng không? Xong chưa? Xong chưa? Ok, xóa tiếp theo. Kết vào đây được chưa? Chúng ta ấn vào Shift F5 lần thứ 2. Ấn vào tiếp theo. Mất Ctrl D. Bây giờ đánh chữ được không em? Rồi, xóa được chưa? Vậy thì bây giờ đánh chữ lên được chưa? Đánh chữ lên được chưa các em? Vậy thì nói thật em nhiều lúc làm banner tự quái gì Việt Nam. Lấy luôn banner của nó, xóa luôn chữ của nó đi xong rồi. Nhưng với điều kiện chữ đó phải nằm riêng ra nhá, nằm riêng ở một bên nhá, không nhá, nằm trong áo là các bạn sẽ phải phục chế thêm lần nữa thì người ta mới cần những công cụ, đó là công cụ SC và công cụ G. Đấy, là rất dành cho việc là những đối tượng nào mà chữ nằm trên hình thì phải dùng công cụ S và công cụ G thì mới thực sự phát huy được toàn bộ tính năng của công cụ Photoshop của chúng ta. Nhưng trong trường này tôi chỉ cần làm như này là xong rồi. Tiếp theo, Ctrl với tính năng đây chúng ta sẽ chọn biến độ E, chúng ta chọn đến Photoshop, chúng ta chọn đến sửa ảnh, chúng ta chọn đến cắt ghép, chúng ta chọn đến phần đây ạ. Quên mất, chúng ta sẽ chọn này, kéo xuống dưới một tí. Thử xem ông Obama xem ông có biết nhận không? Đây các bạn nhìn cho em một đùa chưa? M kết quả như này chưa? Shift F5 thử xem có xóa được không? Mất. Đấy, Ctrl trừ. Thế là mất một người đúng không em? Vậy thì xóa cái này đi. Tiếp theo Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đến những ảnh khác, cắt ghép không được, khung tranh rồi, nội thất rồi, ok, bỏ qua cái này. Chúng ta chọn vào chân dung. Từ từ bình tĩnh. Nào gì? Đấy, cái trên phải chọn đúng mặt người thì mới biết rằng chọn thằng nổi tiếng tí nhá. Nào, chọn vào, vùng chọn. Đây ạ. Đây ạ. Đấy. Nào, bây giờ các bạn có đồng ý với tôi là chỗ này nó bị sao hả? Nhăn nó. Xóa đi thì có trẻ hơn không? Vậy xóa thôi. Nhưng mà em có thấy vùng chọn này có khó mà. Nhưng dù sao vẫn là nằm trong ngang Shift F5. Chúng ta ấn vào Enter, chúng ta mất được cái giá trị. Nhìn chưa? Shift F5 này phải xóa bên này nữa một lần nữa. Ok, Shift F5. Ui rồi, lại dọn nó ra, xóa này đi, Shift F5. Shift F5 M. Ok, Shift F5 tôi xóa cái phần phía trên, tôi sẽ xử lý phần phía dưới. Nhưng tại vì trong trường hợp này hình vuông chúng ta rất khó này, chúng ta có thể mượn một công cụ lasso tự do, chúng ta khoanh nhảy thì nó sẽ dễ dàng hơn này. Em thấy dễ dàng hơn chưa? Vậy thì Shift F5 như này thì nó sẽ làm sao? Nó sẽ rất là chuẩn xác. Còn cái này đúng không? L Shift F5, cái này tôi sẽ khoanh vùng toàn bộ cái này đúng không ạ? Shift F5. Đấy, bên này tôi sẽ xóa nốt nha. Ok, các bạn sẽ thấy là chán bắt đầu đã không còn nữa rồi. Vết nhăn đã xong. Hiểu cái này chưa ạ? Và tất nhiên là để muốn quay trở về cái ảnh gốc ban đầu thì chúng ta ấn vào F12. F12 chính là quay trở lại ảnh gốc ban đầu, có nghĩa là không chỉnh sửa nữa. F12. Đấy, F12 thấy chưa? Rồi, xong chưa? Vậy thì cái giá trị đầu tiên mà chúng ta làm đó là gì? Có tính năng là gì ạ? Xóa hình đúng không em? Vùng chọn đúng không? Bây giờ chúng ta lợi dụng tiếp theo với cái Control Away để được đà chúng ta xông lên, đó là gì? Tính năng dịch chuyển đối tượng. Tại sao dịch chuyển đối tượng? Em có thấy nhiều lúc mà chúng ta chụp ảnh hơi vô duyên không ạ? Chụp thẳng ở giữa màn hình mà trong khi đó thiết kế thì người ta phải cần là ông lui sang bên tay trái hoặc lui sang bên tay phải để tôi đọc chữ đó, đúng không? Thì ông lại không lui cho tôi nữa, thì bây giờ tôi sẽ phải làm cho ông lui ra. Đồng ý chưa? Ok, các bạn sẽ dùng phương pháp dịch chuyển Ctrl O. Tiếp
tính năng ứng dụng của công cụ cùng chọn là tính năng dịch chuyển đối tượng. Cái này được áp dụng cho việc nắp ảnh, cái này áp dụng cho việc ý tưởng của em làm, và cái này được ứng dụng cho việc để các em có thể làm những sản phẩm mà theo ý đồ của em. Tôi sẽ chọn vào OE và tôi chọn vào thư viện ảnh. Tôi chọn vào thiên nhiên. Thiên nhiên đâu nhỉ? Rồi, ở đây con cừu này các bạn nhìn chưa? Tôi có con cừu và con này. Đây là hai cái giá trị. Đấy, được rồi, nhìn chưa? Đây là gia đình nha em. Nhưng mà hơi chủ nghĩa cá nhân, có bố mẹ đi với nhau, con đi một bên. Đây là chúng ta muốn làm cho nó tình cảm lên, để bức ảnh nó tình cảm, bởi vì thiết kế nó cần có ý đồ. Và ý đồ ấy tôi phải muốn rằng cả một gia đình chúng ta phải đi xét lại với nhau. Thì công việc đầu tiên các bạn có đồng ý với tôi là một là bạn sẽ chọn phương thức nào vẽ qua các con nhỏ nhỏ này được chưa? Và ấn vào Shift F5 đúng không em? Shift F5 là ấn như này, xóa đi, Ctrl D. Chỉ còn bố mẹ đi với nhau thôi, thì như này nó thể hiện là tình yêu, và chúng ta có thể làm cái thiệp đó là Valentine. Đây là hai con cái rồi. Cái à? Chết thật. Thế là phát hiện nhìn ra mày biết là con cái. Chứ tưởng nhìn chỗ khác này chết. Được chưa? Xong chưa? Ok. Phần thứ hai, bây giờ người ta có một tính năng tiếp theo nữa, đó là các bạn sẽ dùng cái công cụ M, bạn quét qua nó. Nhìn quét qua nó chưa? Thì ở đây người ta sẽ có một cái lệnh nữa là công cụ G. Công cụ G trong cái giá trị này thì ở đây nó có một tính năng đó là Content Away More Tool. Thì các bạn nhìn lên chỗ này chưa? Thì có tính năng, nó có từ giống hệt như đấy nhưng có tính năng là dịch chuyển. Nhìn dịch chuyển chưa? Thì khi tích vào đây bạn sẽ có một biểu tượng, bạn cầm này, bạn kéo nuôi lại đây. Nhìn đây, kéo nuôi lại gì chưa? Đặt như này được chưa? Và khi đặt được như này thì bạn thấy bạn ưng ý rồi thì bạn ấn Enter giúp tôi ạ. Enter là rất lạnh mém. Để cho ấn Enter thì ngay tức cái hình bên này mất, và Ctrl D thì hình này nó sẽ chạy sang này. Hiểu cái này chưa ạ? Vậy thì cái việc mà làm cho nó tình cảm hơn là bên này tôi đặt tách được không em? Đúng chưa? Việc quảng cáo người ta phải cần làm này. Cũng tương tự như vậy. Thì với những cái này nó chỉ được phát huy trên nền tạp nham thôi. Em biết nền tạp nham là nền gì không ạ? Nền đằng dưới mà cái hình của chúng ta không phát hiện được ra cái gì hết. Đây ạ. Ctrl O tiếp theo. Con cừu rồi không biết. Xóa ảnh này đi nhá. Cây cuối cùng đây đúng không ạ? Tôi muốn kéo con cừu này lại đây để thể hiện rằng con cừu cái và con cừu đực đang cơ ve vãn nhau được không ạ? Thì nhớ một điều rằng cái nền, các bạn nhìn cái nền này chưa? Nó phải tạp nham, nó rất là khó định hình, chứ còn nền đằng sau mà là ngôi nhà hay cái cửa hay gì đó thì bạn sẽ không dùng chiêu này được, mà chiêu chúng ta phải dùng chiêu khác với công cụ SC trên Photoshop và công cụ G trên Photoshop. Nên chính vậy mà càng ngày chúng ta học càng nhiều nên thì chúng ta sẽ bất chấp tất cả ảnh nào chúng ta đều xử lý được hết. Các bạn hiểu cái này chưa? Nhưng đối với những trường hợp thì cái này là nhanh nhất, và đây là sự lựa chọn số 1 của các bạn. Tôi chỉ cần khoanh qua cái giá trị con cừu này được không ạ? Ok, kéo vào đây. Nhìn này chưa? Và chúng ta sẽ dùng một tiêu chí như sau, chúng ta cầm đối tượng này chúng ta đẩy sang bên này đúng không? Kéo sang bên này một tí được không? Đẩy sát như này được chưa? Đừng đẩy vào cái mõm con cừu này nhá. Nhớ chưa? Ấn vào đây thôi. Giờ sau khi đã khá ưng ý thì chúng ta ấn vào Enter thì con cừu số 1 bị biến mất và con cừu số 2 sẽ được đứng gần lại. Ctrl D. Và các bạn sẽ thấy là chúng ta tìm rất là khó. Hiểu cái này chưa? Và trong cái công cụ More Tool đấy cũng sinh ra một cái nữa là bạn khi mà bạn chọn được con cừu, bạn có thể sinh ra con cừu số 2. Con cừu số 2 này không biết giống ai đấy. Được chưa? Nhìn nhá. Về. Đây chúng ta chọn đây, chúng ta di chuyển sang đây đúng không ạ? Và sau khi di chuyển xong thì các bạn sẽ thấy ở đây nó cũng có nhiều điểm tính năng. Nếu chúng ta ấn Enter thì tạo ra 3 con. Quên mất không phải 3 con. Đây ạ. Các bạn nhìn thấy chữ More chưa? Di chuyển sổ xuống, ở đây là giá trị là nhân bảng. Cũng như là trong tính năng này nhưng mà đây là giá trị dịch chuyển, còn cái này là nhân bảng. Có là dịch chuyển đến nhân bảng thêm con nữa. Thì tôi sẽ đẩy sang bên này. Được chưa? Và tôi thu nhỏ được không ạ? Đẩy sang đây. Không biết giống bố giống mẹ. Được chưa? Enter nhá. Thì lúc này các bạn sẽ thấy Ctrl D tôi đã có một con cừu mới bé tí. Đấy. Hai con này đẻ ra con này. Nhưng con này là giống bố. Hiểu con này chưa ạ? Vậy tính năng đây là tính năng của nó gọi là nhân bảng để chúng ta có thể làm cái việc thiết kế của chúng ta đúng không? Vậy thì đây là tính năng tiếp theo của nó, đó là tính năng phóng to và thu nhỏ, hình sẽ không bị biến dạng. Tại sao có tính năng đấy? Thì bây giờ tôi cho bạn xem. Ctrl O. Lúc này chúng ta chọn cái theo ảnh và chúng ta chọn vào cái ô tô. Đã bao giờ nhìn ô tô chưa? Tôi nhìn thấy rồi. Đây ạ. Thì các bạn có đồng ý với tôi là đối với một cái ô tô như này mà bạn làm trong một thiết kế web hoặc thiết kế về banner thì cái chiều ngang của đối tượng ấy, có nghĩa là em kiếm cái ô tô trên mạng đẹp lắm rồi nhưng mỗi chiều ngang bị thiếu. Em biết chiều ngang bị thiếu không ạ? Vậy chiều ngang bị thiếu thì tính làm sao bây giờ? Mà trong khi đó thì chỉ có bằng nhảy thôi. Đây tôi sẽ mở rộng khung hình. Mở rộng khung hình bằng công cụ C trên bàn phím. C chính là công cụ crop và chúng ta sẽ tích vào biểu tượng cái khóa để phá khóa này, và chúng ta sẽ kéo ra bằng công cụ kéo nhảy được không ạ?
Dài tầm này được không em? Được chưa? Vậy đáng nhẽ cái ô tô này phải, cái banner nó phải dài tầm này để tôi đặt chữ ở đây được không ạ? Hoặc tôi có thể làm cho ô tô vào giữa được không ạ? Thì lúc này các bạn nhìn này, lúc này chúng ta ấn vào Ctrl T, có nhiều người bảo anh đơn giản ấn vào Ctrl T kéo ngay cũng được mà. Thì các bạn có thấy là nó bị sao? Và cái hình nó bị làm sao méo không em? Ok, Ctrl Z lại. Thì lúc này người ta cũng có một chiêu thức rất hay, nó tôi dùng công cụ M tôi quét qua đây. Em nhìn quét qua đây chưa? Quét qua cái vùng trắng này, chỗ này. Chúng ta thử dùng Shift F5 xem có được không nhá em nhá. Shift F5. Được chưa? Và sau khi Shift F5 thì có phải tính năng là đắp hình không ạ? Thử nhá, ấn vào đây cái. Thử thôi, không biết được hay không. Rồi, Ctrl D, các bạn nhìn thấy chưa? Và tôi đã có một cái nền được dài ra chưa? Các bạn nhìn thấy chưa? Chỉ đây một cách nhá. Nhớ chưa? Rồi ăn căn xét này. Em biết phục chế nền không ạ? Mà nhiều lúc nền có cần phải kéo dài không ạ? Vậy cách thứ hai, dùng công cụ M quét vào phần giữa này. Bởi vì cái phần này là phần sắc độ giống nhau từ trên xuống dưới, chúng ta dùng lệnh Ctrl T được không ạ? Ctrl T nhưng mà chỉ Ctrl từ đây đến đây thôi. Vậy tôi kéo dài này ra được không em? Có giống như không ạ? Đúng chưa ạ? Ok, vậy thì đây có thể được gọi là phục chế không ạ? Phục chế không phải là bạn biến thành cũ thành mới đâu, mà có thể nới dài hoặc là co ngắn lại. Đồng ý chưa? Ok, ăn can Z lại. Và tính năng cuối 3 là khủng khiếp như này này. V là sao? F12 nhé, ăn can Z lại này. Rồi, nhìn đây chưa? Nếu chúng ta dùng Ctrl T thì các bạn sẽ thấy một điều xảy ra là nó bị rạc hình đúng không ạ? Nhưng bây giờ người ta có một lệnh là kéo giãn mà không bị rạc hình. Nhưng tương đối thôi, đừng có quá đáng quá. Có nghĩa là cái hình của nó đến đây mà em kéo dài như này là chết rồi, đúng không? Làm gì có chuyện đấy, đúng không chưa? Thì chúng ta sẽ dùng lệnh là Image Edit. Chúng ta sẽ chọn vào công cụ như sau, đó là phần Content Away Scale. Đó là giá trị là kéo giãn hình nhưng mà lại không bị biến dạng. Như này chưa? Em có nhìn thấy bộ ba của nó nằm đây không ạ? Nhìn bộ ba chưa? Nào thử nhá, ấn nhá. Nhìn chưa? Nó giống Ctrl T, em kéo giãn ra cho bạn xem, kéo. Em nhìn thấy ảnh của tôi có bị méo không? Đấy, mà rõ ràng tôi bằng khung hình rồi đấy ạ. Enter. Thì đây là một lệnh được gọi là kéo giãn hình mà không bị méo hình đó. Hiểu cái phần này chưa? Nhưng cái này nó cũng có một cái tính năng rất là hay, đó là bạn vào biết can hình không ạ? Em biết can hình không? Có nghĩa là em đặt một cái ảnh, một cái nhân vật nổi tiếng đặt trên cái bàn kính, sau đó bạn chỉ vẽ lại cái hình giống như vẽ chibi em biết vẽ chibi không ạ? Vậy chiêu thức đấy là chiêu thức là bím họa trên sách báo. Cái tranh bím họa trên sách báo là có nghĩa là cái mặt tôi bóp méo các kiểu nhưng vẫn giữ được đặc điểm của người ta, đúng không ạ? Đặc biệt là đừng có bóp méo trong người ta có cái phần mềm mà xoay qua mồm, chúng ta cũng vêu vào xong rồi trên Facebook em cái trò đấy đúng không? Đây để cho bạn xem, tắt bỏ hai này nhá. Tí tôi chọn lên con gái thì đây. Các bạn nhìn này, với cái hình này chúng ta dùng lệnh như sau, đó là Ctrl Shift Alt C. Ctrl Shift Alt C chính là lệnh Edit và chọn vào đây đúng không em? Nhìn này chưa? F10 này, tích đu vào đây, khóa nè. Đây Edit, chúng ta chọn vào Ctrl Shift Alt C. Vậy chúng ta có thể kéo từ đến đây không ạ? Em nhìn này, hình có bị méo đâu. Mà trong khi đó tôi muốn làm ảnh khổ vuông mà. Enter này, ăn Ctrl Z này. Nếu mà em dùng Ctrl T thì tôi đảm bảo cho bạn biết là nó khác hoàn toàn. Khác nhau chưa? Đúng chưa? Vậy Ctrl Shift Alt C nó có tính năng khủng khiếp hơn nhiều so với phiên bản là Ctrl T. Xong chưa? Hiểu cái lệnh Ctrl T tôi chưa? Rồi tiếp theo. Nào, hiểu cái lệnh đấy chưa đã? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ làm tranh bím họa một tí nhá. Đây ạ, tranh bím họa đây. Em có thấy là đây là một nhân vật nổi tiếng. Tự nhiên lại xuất hiện cái này làm gì? Được chưa? Rồi, không cần phải, tại vì ấn vào cho tắt thôi. Nào, việc đầu tiên chúng ta ấn vào F7. Chúng ta mở cái bảng lên và chúng ta muốn làm cái nhân vật này nó phải thay đổi lại những cái đặc điểm về mắt, mũi, mồm và giữ nguyên. Bởi vì nếu mà em dùng Ctrl T như này thì các bạn sẽ thấy rằng nó rất là khó. Nó vẫn thế không? Ok. Nhưng chúng ta dùng Ctrl Shift Alt C thì câu chuyện khác. Edit, chúng ta chọn vào Ctrl Shift Alt C. Và với tính năng này bạn sẽ thu nhỏ lại cho tôi thì nó sẽ làm sao ạ? Giữ Shift nhá. Ok, Enter. Các bạn nhìn thấy chưa? Vậy thì em có thấy là mũi mắt vẫn giữ nguyên không?
Mũi mắt mồm giữ nguyên ạ. Nhưng đặc điểm thì sao hả? Đặc điểm giữ nguyên. Vậy thì bây giờ mình về nhà mình có thể là dùng cái giấy mình đè lên và mình vẽ lại cái hình đó không ạ? Thì đây chính là phiên bản của cái đồng chí đấy ạ. Nhưng là làm biếm họa. Em biết làm biếm họa không ạ? Vì trong biếm họa thì bây giờ người ta có một tính năng là quảng cáo rất tốt. Đó là có thể cầm vani, cầm cái gì đó nhưng mà trông khủng khiếp hơn tí được không ạ? Em tin em vẽ công phượng mà xem. Ok, em thử vẽ công phượng mà xem, vẽ nó sẽ giống đấy, nhưng mà đặc biệt là sao? Trông rất buồn cười. Được chưa? Vậy tính năng đây là tính năng tiếp theo của công cụ, đó là về Ctrl Shift Alt C. Hiểu cái này không ạ? Ok, tiếp theo. Nào, Ctrl O. Không biết tôi tìm được cô người mẫu nào không lấy cho các bạn. Thứ bên này, kéo dài chân, các bạn TV kéo dài chân. Chắc chắn cái này sẽ thích đấy. Chúng ta chọn vào thời trang. Đoạn nào phải có chân thì mới kéo được. Đây nhá. Được chưa? Cái công việc đầu tiên mà chúng ta muốn làm trong cái bản thiết kế này để cho cô dài ra một tí thì làm nào bây giờ chân phải dài ra, không đồng nghĩa với việc là chúng ta phải quy định. Đây tôi bỏ này cho các bạn xem. C, ấn vào công cụ C là công cụ crop và nó có tính năng đầu tiên của chúng ta đó là mở rộng cái khung hình. Nhìn mở rộng khung hình chưa? Dài tầm này được cho em. Rồi, bây giờ làm thế nào để có thể quy định được rằng là cái vùng mà chúng ta giữ nguyên. Em thấy là cái kéo dài thì thường nó bị dài giữa đùi và đầu gối không ạ? Nên cái phần đầu gối các bạn có quy định là nó phải giữ lại. Phần đầu gối phải giữ nguyên lại, có nghĩa là khi tác động vào thì chỉ có phần đùi kéo giãn ra thôi. Còn đầu gối phải giữ nguyên, phần cổ vẫn giữ nguyên, phần mặt phải giữ nguyên, chứ mặt bị kéo dài có buồn cười không ạ? Vậy thì cổ có thể kéo dài được không em? Phần cổ là phần tôi quy định là phần kéo dài nên tôi sẽ làm sao không có vùng chọn đó. Thì bây giờ các bạn nhìn này, nếu tôi quy định phần mặt là phần không bị tác động thì tôi sẽ chọn vùng chọn qua phần mặt. Bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Đây là phần không kéo dài đấy. Tôi chỉ muốn kéo dài đùi thôi. Nhưng kéo dài đùi làm sao mà nó không bị lệch như là Ctrl T, bởi vì em có thấy Ctrl T kéo dài nó sẽ buồn cười không ạ? Vậy thì người ta sẽ có một cái tính năng rất hay, đó là quy định cái vùng chọn đó là vùng chọn không kéo dài, thì người ta sẽ có tính năng là xếp cái vùng chọn lại, lưu giữ cái vùng chọn này bằng cách nào thì tôi chọn vào Select và tôi chọn vào biểu tượng đó là đây ạ, xếp Selection là xếp cái vùng chọn lại. Các bạn đi trước khi kéo giãn bất cứ đối tượng nào thì chúng ta vẽ ra vùng chọn của đối tượng đó và lưu giữ nó lại, thì cái phần lưu giữ lại chính là phần không kéo dài và không tác động bởi lệnh là Ctrl Shift Alt C. Hiểu cái này chưa? Ok. Vậy thì sau này về nhà cứ thử chụp ảnh mình xong rồi nhưng mà đừng đi tắm chụp nhá, ướt điện thoại đấy. Là xong chưa? Và sau khi mà ấn vào Save Selection thì ở đây nó có một cái tính năng cho các bạn là bạn hãy đặt cho tôi một cái tên. Tên tôi là HHHH. Đặt tên chưa? Đặt tên cho nhớ mà. Xong chưa? Ấn OK nhá. Rồi, Ctrl D. Sau khi Ctrl D xong thì bây giờ chúng ta có phải thực hiện chiếc ảnh này bằng lệnh là Edit và chọn vào Ctrl Shift Alt C đúng không? Chính xác này chưa? Tích vào. Thì các bạn có đồng ý với tôi là sau khi tôi kéo giãn như này thì có phải người nó sẽ kéo giãn như này không ạ? Em có thấy mặt nó bị kéo giãn không ạ? Em có thấy mặt bị kéo giãn không? Rồi ok, cảm ơn em. Nhưng ở đây các bạn có nhìn thấy thẳng người không ạ? Có nghĩa là nó đang báo hiệu cho bạn biết là cái này tôi sẽ chọn vào cái gì. Sổ xuống cái bạn có nhìn thấy chữ H không ạ? Nhìn chữ H chưa? Vậy thì có nghĩa là khi tôi chọn chữ H thì cái phần mặt từ phần váy, phần đùi đến hất lên là sẽ không tác động, chỉ có phần đùi dưới là phải tác động thôi. Nhưng nếu mà tôi có cả đầu gối thì tôi lại phải khoanh qua đầu gối nữa là phần không tác động, đúng không? Ấn OK, nhìn chưa? Bây giờ thử kéo xuống dưới nha, xem mặt có bị sao không nhá. Đấy. Nhìn chưa? Không có đầu gối. Thì người ta phải kéo đùi vừa thôi, kéo là nó có đầu gối thì phải kéo đùi một tí này, kéo phần cẳng chân một tí này thì nó mới được chứ. Vậy thì người ta mới gọi là xếp là vùng chọn chứ. Chứ bây giờ tôi không có đầu gối, bây giờ tôi bị đầu gối ạ. Đúng không ạ? Vậy thì kéo vừa thôi, đừng quá đáng quá, như tầm này được rồi. Thấy chân dài chưa? Như dài quá đáng rồi đấy. Ấn Enter, xong chưa? Và cái phần này là phần thừa ở ngoài thì bạn có thể dùng công cụ crop để bạn crop lại cho tôi một tí. Ok, xong chưa? Enter. Rồi, xong chưa? Tôi sẽ dạy chiêu cuối cùng cho các bạn, đó là chiêu thay hình. Các bạn đi thay hình cho đối tượng như sau. Lúc này chúng ta sẽ chọn là phương thức, đó là một là con gái, hai là con trai, và với một điều kiện như sau, đó là chụp chính diện.
Nhìn chính diện nhá, nhìn chính diện. Thứ ba, tóc không được phủ mặt, lúc nào cũng phải bóng nộn lên nhảy. Sau rồi chúng ta cắt phần mặt này đi và tôi nắp mặt người khác vào. Thì trong cái phần mặt này nó có một cái giá trị là các bạn, thực ra tính năng mà nắp mặt nó chỉ là một phần thôi, nhưng mà tính năng tiếp theo đó là tính năng là bạn ghép một người nào đó vào một không gian thì nó sẽ ảnh hưởng bởi không gian của thời gian đó. Ví dụ em có thấy là khi em chụp vào buổi sáng và em chụp đấy lại không hợp với mùa thu chẳng hạn, nhưng mà em ghép vào khung cảnh mùa thu thì cái ảnh của em phải nhuốm màu mùa thu thì mới ok, đúng không? Bởi vì chụp có thời điểm khác nhau, không gian khác nhau và thời gian khác nhau thì bạn sẽ ghép vào ảnh nó sẽ bị lộ ngay. Nhưng với tính năng đấy thì bạn có thể làm được điều này. Thực chất là bản chất là ghép ảnh nhưng lại hợp với không gian. Em thấy Photoshop mà ảnh mà ghép vào hợp với không gian thì bạn có thể đánh lừa nhiều người khác đấy. Cái này tôi chụp vào mùa thu, cái này tôi chụp vào mùa đông, tôi chụp vào mùa hè và tôi chụp vào mùa xuân. Vậy thì em có thấy là nguyên tắc của việc thiết kế có phải là ghép một cảnh vào một cảnh khác không? Vậy ghép làm sao để cho nó hợp với không gian đó và bị nhuốm màu không gian khác, đấy là quan trọng nhất. Nào lúc này thì chúng ta có hai giải pháp. Giải pháp thứ nhất là làm với đàn ông. Đây ạ, tôi sẽ bỏ qua cái này đi ạ. Làm với đàn ông cái nha. Rồi, một mặt, đây là mặt số. Rồi, bỏ cái này đi. Tiếp theo, bỏ luôn cái này đi. Được. Các bạn ơi, các bạn hãy làm cho tôi một chiêu thức này rất là quan trọng. Bởi vì làm sao? Em đã bao giờ biết trò chơi là trò chơi quảng cáo cho mỹ phẩm, hoặc là trò chơi giảm cân, và trò chơi đó là trò chơi về tập gym không ạ? Nha, kiếm thằng béo, ok, béo mút míp vào. Sau đó kiếm một thằng body nó đã tập cơ bắp ngon lành rồi, đúng không? Sau đó ghép mặt của nó vào mặt mình. Đấy, sau 6 tháng tôi đã có múi như này đấy. Nói ra cho bạn biết, đã có thằng nào đi hỏi bọn cho em hỏi là cái thằng đang trong ảnh này thằng nào cho em xin số điện thoại nữa chưa? Đã có ai xin chưa? Chưa đúng không? Vậy thì chúng ta có thể làm một quảng cáo không ạ? Sau 6 tháng thuốc giảm cân được không ạ? Sau 6 tháng uống thuốc về có múi được không ạ? Sau 6 tháng học phun thuốc thành công. Đấy, này là đừng tin nhá. Có nhiều người tin đấy. Đúng à. Em biết không, người ta có nhiều người làm thuốc giảm cân và thuốc giảm cân cho các chị em ấy thì người ta lừa rất là nhanh. Bởi vì giờ đầu tiên chị bụng rất là béo, xong rồi ghép một tí rồi ui trông ngon thế, mặc quần áo trông xịn thế, nhưng mà thực ra là có biết thật hay không? Chưa, đúng không? Chúng ta không biết được, đúng không? Nào lúc này chúng ta sẽ chọn hai giải pháp như sau, tôi sẽ chọn vào đây. Thì lúc này nó có một cái giải pháp như sau là cái mặt thằng này có bị trắng rồi và mặt thằng kia nó hơi đen, được không ạ? Và cái nguyên tắc khi ghép hình nó bị một cái trường hợp như sau là không gian không giống nhau. Mà không gian không giống nhau thì lại rất là dở cho cái việc thiết kế của các bạn, đúng không? Chúng ta ghép xong, có rất nhiều người ghép xong nhưng đã bị làm sao phải phục chế quá nhiều. Nên Ctrl D lúc này chúng ta sẽ chơi một trò như sau. Nhìn này, dùng cái công cụ Naso. Naso là gì? Đây ạ, công cụ Naso là công cụ vùng chọn tự do. Không phải là cơ bản theo hình vuông chọn, nó tự do, em có thể tự khoanh vùng theo cái giá trị của em chọn lựa. Ví dụ tôi chọn đây. Nhớ một điều rằng nó đừng quét vào lông mày của nó nhá. Đấy, đúng giống tôi không? Được chưa? Vậy với phương thức này em có thể ghép em vào một con hổ, con báo, con biết kiểu được không ạ? Ok, nhưng đừng ghép vào nha, trong một cái chết đấy. Nhìn nào. Cái thứ hai, các bạn nhìn này, tôi sẽ ấn vào lệnh Ctrl C thì có phải là chỉ copy trong vùng chọn không ạ? Rồi, Ctrl C copy trong vùng chọn. Sau đó sang bên này thì các bạn sẽ thấy một điều lệch lạc, đó là gì? Hình ảnh nó bị sao á? Em nhìn hai cái da mặt tông màu khác nhau chưa? Rồi, thì bây giờ để muốn bảo toàn được cái giá trị cho các bạn mà khi mà ướm vào thì các bạn nhớ một điều rằng cái mắt của chúng ta phải trùng cái mắt của nó và độ to phải giống nhau, chứ không tự nhiên mặt to và nhỏ chết, đúng không? Tự nhiên mặt nó to nhưng mồm nó sao nhỏ xíu, đúng không? Thì lúc này chúng ta sẽ ấn vào opacity bằng 50%. Tại sao tôi chọn 50% thì cái việc tôi co kéo nó có dễ không ạ? Tôi nhìn dưới đâu ạ? Ctrl T. Và lúc này sau khi Ctrl T xong thì tôi thu nhỏ lại cái này một tí. Ok, các bạn nhìn này chưa? Kéo xuống đây một tí, kéo xuống đây một tí, đẩy sang đây một tí, được chưa? Được chưa? Tôi chọn chưa? Khá giống rồi không em? Chị còn bây giờ lại còn đòi hỏi là ôi màu nó phải trùng với cái vị trí đấy. Đúng rồi, đòi hỏi kinh thế. 120 được rồi, thấy chưa? Đặt 100% cho tôi cái. Yeah, mặt trông sau này chúng ta còn chơi tròn nào tôi có thể cấy râu vào được. Ok, bạn muốn cho cấy râu tôi sẽ cấy râu được, thích râu nào tôi quay nón, thích tay tóc nào tôi thay tóc được hết cho các bạn, được chưa? Nào, cái trò này là chuyên gia làm ở giá trị đó là các bạn đến vào chụp cái phòng chụp ấy, tóc tai có thể đủ các kiểu, hoặc các bạn có thể là cái gương mặt của mình không biết là hợp cái kiểu tóc nào, tôi không hết một kiểu tóc của thằng khác cho xem, thích không, cắt thôi. Chưa, tôi chưa biết mặt kiểu gì không ạ? Vậy thì người ta có thể làm cho về bọn làm gì
làm tóc được không em? Nhìn nhá. Vậy thì trong trường hợp này chúng ta sẽ dùng phương thức đó là vá xe. Biết vá xe chưa? Nỗ thủng, bị thủng một nỗ, nhưng cái miếng vá to hơn không? Ok, vậy thì bây giờ người ta sẽ có một chiêu thức như sau, đó là tôi dùng công cụ lasso. Lasso nhìn nhá, quét qua bên nhỏ bên trong. Đây là miếng vá, cái miếng thủng đấy, nó thủng như này. Thủng nó bao rộng và nhỏ hơn miếng vá chính là cái mặt người bên trên. Thế nhìn này chưa? Sau khi xong thì các bạn nhớ nhá, cái hình này chúng ta chỉ được nằm ở phần phía dưới thôi. Nên tôi cắt bỏ cái mắt này cho các bạn nhìn nhá, nhìn cái mắt chưa? Tôi sẽ chọn đối tượng dưới. Các bạn biết ấn xóa không ạ? Nhưng với điều kiện là cái ảnh này phải mở khóa cho tôi nhá, ấn vào xóa này. Bạn thấy thủng chưa? Rồi, Ctrl D, miếng thủng nhỏ hơn miếng gì? Xong chưa? Rồi, chọn cả hai cho tôi cái. Xong chưa? Chọn hai chưa? Nào bây giờ chúng ta dùng một lệnh cực kỳ hay, đó là gì? Chúng ta chọn vào Edit, chúng ta chọn vào Auto Blend Layer. Nhìn chưa? Và sau khi ấn vào đây thì tất nhiên cái gương mặt chúng ta sẽ làm sao? Nó xảy ra một vấn đề, đó là hai cái này mặt trộn thành một. Xong rồi. Ok. Vậy thì với cái tính năng này các bạn có thấy cái da mặt nó làm sao ạ? Nó trộn được vào nhau không ạ? Vậy thì nếu da mặt được trộn vào nhau thì có nghĩa gì? Tôi ghép tấm ảnh này sang một tấm ảnh khác là được, với tông màu, với thời gian và không gian, đúng không em? Vậy thì ghép con gái như thế đấy, em không biết là đầu của em có hợp với cái màu đầu vít không? Không biết hợp tóc vàng không? Kiếm con bé tóc vàng về cho tôi, ném mặt vào bạn chàng. Nhưng nhá, tôi nói rồi, không bao giờ được cho đứa nào có mái rủ xuống dưới này đâu. Tại vì nếu mà cắt như thế thì nó sẽ nhuyễn cái phần mái của tóc bạn, em lại phải vào phục chế mái rất lâu. Lúc nào phải tóc hớt lên. Đồng ý không ạ? Và không bao giờ chơi tròn ạ, chính giữa và áp với 3/4. Em hiểu cái này không ạ? Ok, vậy thì đây chính xác là cách ghép mặt. Vậy thì chúng ta có thể ghép vào cái body ngon được không ạ? Chúng ta có thể chọn cái tóc kiểu tóc hợp không ạ? Ok, thì tạm thời bài này chúng ta sẽ kết thúc ở đây, đó là bài số 3. Các bạn về nhà các bạn sẽ chịu khó làm bài cho tôi cái này nhá, được không ạ? Ok, chào các bạn.